잠깐 기도하고 Trước tiên chúng 시작하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 충만하신 아버지 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương. 저희의 모든 죄를 사해 주시고 Chúa đã tha thứ mọi tội lỗi của chúng con 영원한 생명을 주신 하나님께 영광을 돌립니다. và ban cho chúng con sự sống đời đời. Chúng con xin dâng vinh quang lại cho Chúa. 우리가 이 땅에 사는 동안에 주님을 위해서 주의 일을 하면서 살 수 있도록 Nguyện xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài giúp đỡ để trong phần đời chúng con sống ở trên đất này, chúng con có thể sống vì công việc của Chúa. 또 우리의 마음의 눈을 밝혀 주셔서 Xin Chúa mở sáng tấm lòng của chúng con. 하나님께서 준비하신 영광의 풍성함이 어떠한지 알 수 있도록 도와주시기 원합니다. Để cho chúng con có thể biết được rằng phần thưởng phong phú đời đời mà Chúa chuẩn bị cho chúng con là những cái nào. 주님 한 주간을 살고 또 한 자리 모였습니다. Chúa ơi, chúng con đã sống một tuần và nhóm lại với nhau ở đây. 또 교회 안에서 우리가 주님의 은혜를 공급받고 또 한 주간을 다시 살아갈 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể nhận được sự cung cấp để có thể sống cả một tuần tiếp theo. 우리 마지막 때를 살아가고 있습니다. Chúng con đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng. 주님, 저희가 더욱 근신하고 마음을 일깨울 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho lòng của chúng con càng bận tâm và có thể được thức tỉnh hơn nữa. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 요한계시록 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Khải Huyền ạ. 요한계시록 Khải Huyền 13장입니다. đoạn 13. 요한계시록 13장 Khải Huyền đoạn 13. 1절 보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn câu 1 ạ. 내가 보니 바다에서 한 짐승이 나오는데 뿔이 열이요 머리가 일곱이라 그 뿔에는 열 면류관이 있고 그 머리들에는 참남된 이름들이 있더라. Sau đó tôi thấy một con thú từ biển lên, nó có 10 sừng, 7 đầu, trên các sừng có 10 mão miệng, trên các đầu có danh hiệu Phạm Thượng. 2절 Câu 2. 내가 본 짐승은 표범과 비슷하고 그 발은 곰과 같고 그 입은 사자의 입 같은데 용이 자기의 능력과 보좌와 큰 권세를 그에게 주었더라. Con thú tôi xem thấy giống con beo, chân như chân gấu, miệng như miệng sư tử. Con rồng đã ban cho nó quyền lực, ngai báu và thẩm quyền lớn. 5절 Câu 5. 또 짐승이 큰 말과 참남된 말하는 입을 받고 또 42달 일할 권세를 받으니라. Con thú được ban cho cái miệng nói những lời ngạo mạn, phạm thượng. Nó được phép thực thi quyền hạn trong 42 tháng. 예. 오늘은 이제 7년 환란에 대해서 좀 생각해 보도록 Ngày hôm 하겠습니다. nay chúng ta sẽ cùng suy ngẫm về nội dung 7 năm hoạn nạn ạ. 우리가 이제 전도 집회를 계속 하고 있는데요. Chúng ta thì cũng đang liên tục tổ chức hội thảo kinh thánh. 이 전도 집회 때 이 내용을 다룰 시간이 없어서 Vì trong hội thảo kinh thánh không có đủ thời gian để chia sẻ nội dung này. 이제 보통 7년 환란 속에 일어날 이제 표를 받게 하는 사건 그리고 마지막 전쟁 이 정도만 다루고 있습니다. Nên là thường trong hội thảo kinh thánh chúng ta mới chỉ học và xem xét những cái nội dung ở trong 7 năm hoạn nạn sẽ xảy ra. Đó chính là việc nhận dấu và cuộc chiến tranh cuối cùng thôi ạ. 그래서 아마 이제 예전에 전도 집회 듣고 하신 분들은 잘 아시겠지만 Có lẽ những vị mà đã nghe hội thảo kinh thánh trước đây ạ thì có thể biết rõ ạ. 이제 새로 구원받으신 분들은 Nhưng đối với anh chị em mới nhận sự cứu rỗi ạ, 이 요한계시록의 이런 내용들을 잘 모르실 것 같아서 mình có thể không biết rõ nội dung ở trong sách Khải Huyền ạ. 오늘 좀 정리를 Vì 해보겠습니다. vậy nên hôm nay thầy sẽ sắp xếp lại nội dung ở trong Khải Huyền này. 그리고 우리가 세월 아끼라 그랬잖아요. 지난주에 Và như 세월 tuần trước thì 아끼라 chúng ta đã được học nội dung đó chính là hãy tận dụng thì giờ ạ. 주제로 말씀을 Thầy 드렸는데 đã chia sẻ với chủ đề đó. 때가 점점 악해지기 때문에 세월을 아끼라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng hãy tận dụng thì giờ vì các ngày là ác, 우리 các ngày là 시대는 xấu ạ. 점점 더 어두워지는 시대죠. Thời đại bây giờ là thời đại càng ngày càng trở nên tăm tối đúng không ạ? 그래서 죄악이 관영할 때 Khi mà tội ác trở nên lan tràn ạ, 인자의 임함은 노아의 시대와 같다고 했습니다. thì con người sẽ đến và sự phán xét của Đức Chúa Trời giống như ở trên thời của Noe ạ. 노아 시대는 죄악이 관영한 시대잖아요. Thời đại của Noe là thời đại mà tội ác lan tràn đúng không ạ? 사실은 우리 시대가 죄악이
관영해지고 있죠. Thực tế, thời đại của chúng ta cũng vậy, tội ác đã và đang lan tràn 그래서 ạ. 때가 악한 것을 보면 볼수록 Và khi mà chúng ta càng thấy các ngày là xấu, 우리가 세월을 더 아껴야 thì 되겠습니다. chúng ta càng phải tận dụng thì giờ bấy nhiêu ạ. 자, 여기 앞에 보시면요. Như chúng ta nhìn ở trên màn hình phía trước, 이게 전도 집회 때 설명을 하면은 너무 시간이 부족해서 vì nếu như giải thích ở trong hội thảo kinh thánh thì nó sẽ rất tốn thời gian ạ. 잘 모르겠다 하더라고요. Nên là mọi người không có biết rõ nội dung này ạ. 네. 근데 뭐 어려운 건 아닙니다. Nhưng mà nó không phải là nội dung khó đâu ạ. 이 성경은 인류의 역사를 기록하고 있는데 Ở trong sách kinh thánh thì có ghi chép lịch sử của nhân loại ạ. 이 시대마다 그런 하나님을 따르는 모습들이 좀 달랐죠. Mỗi thời đại đều có hình ảnh đi theo Đức Chúa Trời khác nhau. 예, 그래서 첫사람 아담부터 선택받은 아브라함 때까지를 Giữa người đầu tiên là Adam cho đến thời đại của Abraham là người được tuyển chọn ạ. 예, 이 시기를 양심 시대라고 하죠. Thời đại này được gọi là thời đại lương tâm ạ. 예, 이 성경에는 연대가 나와 있습니다. Ở trong sách kinh thánh có ghi chép về niên đại ạ. 그래서 아담 때부터 아브라함 때까지를 계산해 보면 Nếu như tính từ thời của Adam cho đến thời của Abraham ạ, 약 2000년 정도의 이 시간을 갖고 있습니다. là nó cách nhau khoảng 2000 năm ạ. 예, 이때는 이제 성경도 없었고 이스라엘 민족도 없었죠. Thời điểm này chưa có kinh thánh và cũng chưa có dân tộc Israel ạ. 그래서 각자 양심대로 살아갔고 Vì thế nên mỗi người đã sống theo lương tâm mình mách bảo ạ. 그리고 다른 표현으로는 방치 시대다 이렇게도 말을 합니다. Và ở trong một biểu hiện khác thì có nói là 방치되어 있다. thời đại được cứ bỏ đó. 그리고 bỏ 아브라함 qua. 때부터 예수님까지가 또 2000년간의 기간이 계산이 됩니다. Và từ thời của Abraham đến thời của Đức Chúa Giêsu cũng được tính là khoảng 2000 năm. ạ. 아브라함 시대에 이제 이스라엘 민족이 생겼고 Từ thời của Abraham, dân tộc Israel đã bắt đầu được hình thành 또 율법을 받았잖아요. và họ đã nhận được luật pháp từ Đức Chúa 그래서 Trời ạ. 이 시기에 하나님을 섬기는 모습은요. Bởi vậy nên hình ảnh mà thời đó người ta phục vụ thờ phượng Đức Chúa Trời. 이 성경은 이스라엘을 중심으로 기록하고 있고 Kinh thánh thì có ghi chép trọng tâm là lịch sử của dân Israel. 또 율법을 지켜서 살아가기 때문에 Và vì họ 율법 đã 시대다 이렇게 말을 하고 và tuân 있습니다. giữ luật pháp, vì vậy nên thời đại này gọi là thời đại luật pháp ạ. 이스라엘 시대고 율법 시대다. Thời đại của dân Israel hay còn gọi là thời đại luật pháp ạ. 그리고 예수님이 오셔서 Và khi Đức Chúa Giêsu đến 예, 모든 죄를 속죄하시고 은혜로 구원받는 시대가 열렸잖아요. Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất việc xóa bỏ tội lỗi và đã hoàn tất việc bất cứ ai cũng có thể tin nhận và đi vào trong thiên đàng. 그래서 ạ. 예수님 때부터 이제 예수님이 재림하실 때까지 Bởi vậy nên từ thời của Đức Chúa Giêsu cho đến thời điểm Đức Chúa Giêsu tái lâm, 그 시대를 은혜 시대다라고 이야기합니다. thời đại này được gọi là thời đại ân điển ạ. 그리고 이 복음이 유대인에게서 이방인으로 옮겨갔기 때문에 Và vì tin lành này đã được chuyển từ người Do Thái sang dân ngoại ạ. 예, 이방인의 시대다라고도 부르고요. Nên là thời đại bây giờ còn được gọi là thời đại của dân ngoại ạ. 또 예수님이 오신 이후에 Và sau khi Đức Chúa Giêsu 교회가 đến ạ, 시작이 됐기 때문에 hội thánh đã được bắt đầu. 교회 시대다라고도 말을 하는 Nên thời đại 겁니다. này còn được gọi với cái tên khác là thời đại hội 예, thánh ạ. 지금 우리는 은혜 시대가 2000년이나 지난 시점에 살고 있어요. Chúng ta đang sống ở trong một cái thời điểm 2000 năm của thời đại ân điển đang trôi qua. 2026년이라는 것은 Cái việc mà năm nay là năm 2026 예수님이 오신 지 2026년 됐다는 có nghĩa 거예요. là Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này 2026 năm ạ. 많은 시간이 이제 지났습니다. Đã có rất nhiều thời gian trôi qua. 그리고 예수님 말씀하신 대로 Và theo như Đức Chúa Giêsu đã phán từ trước đó, 생각지 못한 때에 인자가 오리라 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng con người sẽ đến trong một thời điểm mà không ai nghĩ tới ạ. 주의 날이 도적같이 이르리니. Ngày của Chúa đến như một kẻ trộm ạ. 도적같이 이른다는 의미는 두 가지를 우리가 생각해 볼 수 있습니다. Đến như một kẻ trộm thì nó có hai ý nghĩa mà chúng ta có thể nghĩ đến ở đây ạ. 갑자기 오신다는 Có nghĩa 거예요. là Chúa sẽ đến một cách đột ngột ạ. 갑자기 예상할 수 없이 갑자기 오신다는 Đức Chúa 겁니다. Giêsu sẽ đến một cách đột ngột mà không ai dự tính trước ạ. 예, 그리고 도둑은 뭘 Và 가져갑니까? thường thì trộm nó sẽ mang cái gì đi ạ? 예, 귀한 것을 가져가죠. Trộm sẽ mang những cái thứ quý báu đi đúng không ạ? 그래서 예수님 다시 오실 때 Nên là khi mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại ạ, 가장 귀한 그리스도인들을 데려가는 겁니다. Đức 하나님의 Chúa 자녀들을. Giêsu sẽ dẫn những người nhận được sự cứu rỗi, tức là con cái của Đức Chúa Trời, là những thứ quý giá nhất ở trên đời này đi ạ. 근데 인터넷 보니까요. Ở trên internet ạ, 이 교회가 환란을 통과한다라고 믿는 사람들도 많더라고요. cũng có nhiều người tin rằng hội thánh sẽ đi vào trong thông qua 7 năm hoạn nạn ạ. 예. 그래서 어떤 베트남 교회에서는 Nên là cũng có cái hội thánh ở Việt Nam, 예, 저기 그 외지에다가 ở cái khu mà tít xa xôi kìa,
땅을 샀어, 땅을. Người ta mua một cái mảnh đất ở đấy 예, à? 그래서 환란이 오면은 Để khi mà 7 năm hoạn nạn đến à? 거기 가서 우리가 숨어야 된다. Họ sẽ đến đó và lẩn trốn ở đấy à? 근데 이번에 제가 뭐 몇 가지 자료를 찾으면서 보니까 Lần này khi mà thầy tìm một số những cái tài liệu 그렇게 믿는 사람들이 많더라고요. thì thầy mới thấy rằng là cũng có nhiều người tin như vậy à. 예. 근데 우리는 이 성경은요. Nhưng mà Kinh Thánh à 환란 전에 주님이 오신다라고 말씀하시죠. đã nói rằng Chúa sẽ đến trước khi mà những năm hoạn nạn này xảy đến à. 예. 몇 가지 그 근거되는 것들을 찾아보면은 Khi mà tìm những cái nội dung liên quan à. 예. 갑자기 오신다고 그랬잖아요, 예수님이. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng Ngài sẽ đến một cách đột ngột, 네. đúng không ạ? 환란을 통과한다면은 Nhưng mà nếu như ví dụ mà mình đi vào trong 7 năm hoạn nạn à, 계산이 됩니다. nếu vậy thì sẽ tính được ạ. 왜냐면 이 환란은 Bởi vì hoạn nạn à, 7년이라는 기간을 갖고 있거든요. nó có cái thời gian là 7 năm thôi ạ. 예. 다니엘서에도 Ở trong sách Daniel cũng nói à, 한 이레라고 돼 있고. ở trong đó có nói là cái gì nhỉ? 예. Một 다니엘 tuần lễ à hay cái gì? 예. 그 아, 좀 이따가 색다른- 다니엘 한번 찾아보시죠. Lát nữa chúng ta tìm ạ, một tuần lễ ạ. 예. 요한계시록에도 아까 보면은 Ở trong sách Khải Huyền vừa rồi chúng ta tìm ạ. 예. 42달 일할 권세를 받았다고 그랬잖아요. Câu 5 có nói rằng nó được phép thực thi quyền hạn trong 42 tháng đúng không ạ? 그래서 이제 42달 두 번 42 하면은 tháng 7년이거든요. cộng lại là 7 năm đúng không ạ? 그러니까 교회가 그 성도들이 환란을 통과한다면은 Bởi vậy nên nếu như mà hội thánh các tín hữu mà đi vào trong 7 năm hoạn nạn à, 당연히 그 환란기를 예측할 수가 있는 거예요. vậy 시간. thì đương nhiên là mình sẽ dự kiến trước được cái thời gian ạ. 그리고 이 휴거 사건은 Và cái sự việc cất lên này ạ, 보통 이 기쁨의 사건입니다. đây là sự kiện vui mừng ạ. 예. 아주 반가운 사건으로 성경에는 기록돼 Ở trong sách 있는데 Kinh Thánh thì có ghi chép đây là một sự kiện rất là mừng rỡ ạ. 만약에 교회가 그 환란을 통과한다면은 Nhưng nếu như ví dụ hội thánh mà phải đi vào trong 7 năm hoạn nạn ạ, 아마 그렇게 기록돼 있지 않았을 thì 겁니다. có lẽ rằng trong Kinh Thánh sẽ không có viết theo kiểu đó ạ. 왜냐하면 이 베드로 전서에도요. Bởi vậy nên trong sách Phi-e-rơ nhất ạ, 베드로 전서는 이제 엄청난 환란을 앞두고 기록한 책이거든요. sách Phi-e-rơ nhất được viết trước một cái cảnh hoạn nạn rất lớn ạ. 예, 네로라는 그 로마 황제가 Hoàng đế Nero của La Mã 많은 그리스도인들을 죽였어요. lúc đó đã giết rất nhiều cơ đốc nhân ạ. 예, 그래서 그 환란을 통과해야 되는 것을 준비시키는 책이거든요. Và cái sách đó là cái sách chuẩn bị để cho họ vượt qua cái sự hoạn nạn đó. 그래서 베드로서에는 Bởi vậy nên trong sách Phi-e-rơ ạ, 고난과 소망에 대한 내용이 굉장히 많습니다. trong đó có rất nhiều nội dung nói đến khổ nạn và ước vọng ạ. 그 환란을 통과해야 되니까 그걸 준비시키는 거거든요. Vì phải đi qua cái hoạn nạn đó nên là cần phải có cái giai đoạn chuẩn bị ạ. 예, 그런데 이 휴거 사건은 Thế nhưng mà sự kiện cất lên này ạ, 예, 대부분 đại đa số ạ, 기쁨 가운데 기록이 됐다라는 nó đều 거예요. được ghi chép ở trong niềm vui ạ. 그리고 데살로니가 전서에 보면은 Và ở trong sách Thessalonica nhất ạ, 이 환란 전에 교회가 들림받을 것을 기록하고 있어요. ở trong đó có ghi chép rằng trước khi những năm hoạn nạn này xảy ra thì hội thánh sẽ được cất lên ạ. 예, 예, 그래서 Bởi vậy nên ạ, 우리는 이런 말씀을 근거로 dựa trên căn cứ những lời kinh thánh này, 환란 전에 휴거 사건이 있다라는 것을 믿죠. chúng ta tin rằng cái sự kiện cất lên nó sẽ được xảy ra trước những năm hoạn nạn ạ. 요한계시록도 보시면은 Chúng ta nhìn ở trong nội dung Khải Huyền ạ, 4장에 đoạn 보시면요. 4 ạ, đoạn 4, 4장에 đoạn 4. 요한계시록 2장, 3장은 이 교회들에 대한 이야기거든요. Khải Huyền đoạn 2, đoạn 3 là những lời kinh thánh nói cho các hội thánh ạ. 아시아의 7교회. 7 hội thánh ở Asia. 당시에 실제로 있었던 교회일 뿐더러 Nó không chỉ là những cái hội thánh đã thực sự tồn tại vào thời điểm đó, 전 시대에 걸친 그 7가지 교회 시대를 말하고 있는 겁니다. mà còn nói chỉ về toàn bộ hội thánh ở trong các thời đại sau này ạ. 그런데 4장에 보시면은 Nhưng ở trong đoạn 4 ạ, 이 요한계시록은 요한이 본 환상을 기록한 거잖아요. sách Khải Huyền là do Giăng đã ghi chép thông qua khải tượng mà Đức Chúa Trời cho ông thấy ạ. 예, 1절에 Câu 1 ạ. 하늘에 열린 문이 있는데 Sau đó tôi nhìn xem, kia có một cánh cửa mở ở trên trời. 음성이 나서 이리로 올라오라 이랬거든요. Có tiếng thứ nhất kêu lên và tiếng kèn vang lên, nói rằng hãy lên đây. 그리고 이제 7년 환란기가 시작이 되는 Rồi sau 거예요. đó là 7 năm hoạn nạn bắt đầu ạ. 그러니까 이 마치 올라오라. 이거는 Cái việc mà nói rằng hãy lên đây, 들림받는 모습을 기록하고 있는 것과 ở đây 같죠. đang giống như ghi chép về cái hình ảnh cơ đốc nhân được cất lên ạ. 예, 그죠? Đúng ạ?
자, 그래서 Bởi vậy nên 지금 이 은혜 시대가 thời đại ân điển này 영원히 지속되는 것이 아니고요. không phải là nó sẽ cứ kéo dài đời đời 이제 때가 되면은 Khi đến thời điểm 예, 성경에는 이방인의 충만한 수가 차게 되면 ở trong sách Kinh Thánh có nói khi số của dân ngoại đã đầy 예수님이 재림하십니다. thì Đức Chúa Giêsu sẽ tái lâm 그래서 예수님 초림의 예언은 구약에 300가지가 넘는다고 그러죠. Ở trong sách Cựu Ước có hơn 300 lời tiên tri về việc Đức Chúa Giêsu giáng lâm đúng không ạ? 그 말씀 그대로 오셨거든요. Và Đức Chúa Giêsu đã đến theo như những lời đó 근데 đã nói 예수님의 재림의 예언은 Còn những lời tiên tri về việc Đức Chúa Giêsu sẽ tái lâm 2000가지가 넘어요. là hơn 2000 lời tiên tri 초림이 확실한 사실이라면 Nếu như mà cái việc Đức Chúa Giêsu giáng lâm là một sự thật rất 예수님의 rõ ràng 재림은 thì sự tái lâm của Đức Chúa Giêsu 더 분명하다라는 nó 거죠. càng rõ ràng hơn 예, 예수님이 재림하시면 Nếu như Đức Chúa Giêsu tái lâm 정말 모든 믿는 자들이 들림을 받게 될 겁니다. thì tất cả những người tin sẽ đều được cất lên 예, 그리고 이 땅에는 큰 혼란이 오겠죠. Và lúc này trên thế gian này sẽ có sự hỗn loạn lớn đúng không ạ? 왜냐하면 많은 사람들이 Bởi vì 사라졌으니까요. đồng thời một lúc có rất nhiều người tự dưng biến mất 그런데 그것들이 Tuy nhiên những điều đó 금방 잠잠해질 겁니다. đều sẽ được nhanh chóng lắng xuống thôi 요즘에 뉴스 보면요. Dạo gần đây chúng ta nhìn ở trên tin tức UFO에 대한 내용들이 굉장히 Chúng 많습니다. ta có thể thấy rất nhiều tin tức đề cập đến UFO UFO 아시죠? Mọi người có biết UFO không ạ? 외계인이 있다고 하고 UFO là tàu của những người UFO가 실제로 ngoài hành tinh 촬영이 됐다고 하고 Rồi là cũng có những video nói rằng trực tiếp đã quay thấy UFO 네, 그죠? Đúng ạ? 그 UFO 관련된 영화도 많이 있는데 Cũng có rất nhiều những bộ phim liên quan đến UFO 스카이라인이라고 하는 영화가 있더라고요. Có một bộ 스카이라인. phim tên là Skyline 네. 근데 거기 보면 UFO가 이렇게 공중에 나타나고 Ở trong đó có xuất hiện một cái cảnh là UFO xuất hiện bay lơ lửng trong không trung 많은 사람들을 납치해 갑니다. Rồi sau đó 공중에. là bắt cóc rất nhiều người lên không trung hút 그래서 vào 이런 UFO에 대한 이야기가 많아지는 것 역시 Những cái việc nói nhiều về UFO quả nhiên rằng 어쩌면 이 휴거 사건을 그렇게 해석할 수 있지 않을까 싶습니다. có khi là người ta sẽ giải thích về cái sự kiện cất lên như thế này 네, 뭐 어떻게 설명할 수가 없잖아요. Chứ làm gì có cái gì để có thể giải thích về cái hiện tượng đột ngột có nhiều người biến mất như vậy 또 답은 내야 되고 Và 답은 내야 cũng phải 되죠. có một cái câu trả lời cho người ta về cái sự việc này đúng không ạ? 참 있지도 않는 UFO를 사람들이 믿고 있잖아요. Nhưng mà nhiều người lại đang tin vào UFO là cái thực tế không có tồn tại 그리고 예수님은 두 번 재림하시죠. Và Đức Chúa Giêsu sẽ tái lâm 2 lần đúng không ạ? 예. 한 번은 공중에 재림하시고 Một lần Đức Chúa Giêsu tái lâm ở trên không trung 또 요한계시록 19장에 보면은 Và ở trong sách Khải Huyền đoạn 19 예, 이제 천상에서 내려오시는 주님을 볼 수가 있는데 chúng ta có thể thấy cảnh Đức Chúa Giêsu sẽ từ trên trời xuống dưới đất 예, 이 스가랴서에도 Ở trong sách Sa-cha-ri 감람산에 재림하실 것이다 예언돼 있습니다. ở trong đó có tiên tri rằng Đức Chúa Giêsu sẽ tái lâm ở trên núi Ô-liu 네. 그래서 감람산 주변에 보면은 Bởi vậy nên là xung quanh núi Ô-liu 이 무덤이 많잖아요. có rất 무덤이. nhiều những ngôi mộ đúng không ạ? 유대인들은 스가랴의 말씀을 그대로 믿기 Vì 때문에 những người Do Thái thì họ tin theo những lời ở trong sách Sa-cha-ri 거기 감람산 네, 예루살렘 동편 감람산에 이 무덤을 만들어서 안치를 시키는 겁니다. Bởi vậy nên họ làm rất nhiều những cái ngôi mộ để an táng ở tại trên núi Ô-liu nằm ở phía đông của Jerusalem 그리고 인간의 역사는 이제 끝이 Và 나는데 sau đó lịch sử của loài người sẽ kết thúc 이 환란기는 전 3년 반과 후 3년 반으로 나뉘어지죠. Và những năm hoạn nạn này được chia đôi là 3 năm hoạn nạn đầu và 3 năm hoạn nạn sau 그리고 이때 어떤 일이 일어나냐? Và trong 7 năm hoạn nạn này sẽ có việc gì xảy ra 예, 적그리스도가 등장을 합니다. Kẻ chống đấng Christ sẽ xuất hiện trong thời điểm này 적그리스도는 Kẻ chống đấng Christ 예, 전 세계를 통일하는 사람이죠. là người sẽ thống nhất toàn thế giới đúng không ạ? 세계 정부를 수립할 겁니다. Sẽ thu thập toàn bộ thế giới hòa làm một 그리고 모든 사람의 오른손이나 이마에 표를 받게 할 것이고 Và sẽ bắt tất cả mọi người sẽ phải nhận một dấu trên tay phải hoặc trên trán 그리고 성전을 재건합니다. Và sẽ tái thiết lập đền thờ 예, 지금 예루살렘에는 성전이 없어요. Bây giờ ở Jerusalem không có đền thờ 그 성전 자리라고 하는 Cái vị trí được gọi là đền thờ ngày xưa 그 자리에 Ở tại vị trí đó 지금 황금돔 사원이 자리 잡고 있습니다. đang có những cái nhà hội mái vàng của những người Hồi giáo ở đó 그러니까 가장 중요한 땅에 Ở tại cái mảnh đất quan trọng nhất 이슬람교 사원이 거기에 세워져 있는 거예요. những cái nhà mái vàng của đạo Hồi đang đặt ở vị trí đấy 그런데 반드시 성전이 재건이 될 Nhưng mà 겁니다. nhất định đền thờ sẽ được tái thiết lập 자, 그래서 Bởi vậy nên 저 요한계시록 13장 다시 chúng ta 보시죠. cùng mở lại sách Khải Huyền đoạn 13 1절입니다. câu 1
내가 보니 바다에서 한 짐승이 나오는데 뿔이 여리오 머리가 7이라. Sau đó tôi thấy một con thú từ biển lên, nó có 10 sừng, 7 đầu, trên các sừng có 10 máo miệng. 예, 바다에서 나온다. 바다는 ở đây có 세상을 nói 가리키는 거예요. là con thú từ biển lên, mà biển ở đây là chỉ về thế gian ạ. 이 짐승은요, Con thú này ạ, 예, 한 집합입니다. 집합. 한 어떤 집단입니다. con thú này chính là một tập thể ạ. 예, 어떤 한 세력이 등장을 하는데, Tức là ở đây sẽ nói về một thế lực sẽ xuất hiện ạ. 예, 뿔이 여리오 머리가 7이라고 그랬잖아요. Ở đây có nói rằng nó có 10 sừng và 7 đầu đúng không ạ? 이게 다니엘서에도 똑같이 예언이 돼 있어요. Nội dung này được tiên tri y chang như ở trong sách Daniel ạ. 다니엘서 7장에 보면은 Ở trong sách Daniel đoạn 7 ạ. 이제 그 다니엘이 앞으로 중동의 패권을 가져갈 그 나라들이 어떤 나라들이 있는지 쭉 예언을 하거든요. Ở trong đó có tiên tri một lượt về những quốc gia nào sau này sẽ nắm chủ quyền ở Trung Đông ạ. 그래서 바벨론, Babylon, 페르시아, Ba Tư, 예, 그리스, Hy Lạp, 로마 La Mã. 이렇게 다 예언이 돼 있습니다. Tất cả những cái này đều được tiên tri đúng không ạ? 그리고 그 로마는 Và La Mã 이제 마지막 때 등장할 세계 정부의 모습까지도 거기 예언이 돼 ở trong 있거든요. đó có miêu tả về cái hình ảnh sẽ thống trị toàn bộ thế giới ở thời kỳ cuối cùng ạ. 10뿔은 10 sừng ạ, 10나라라고 돼 있어요. là được nói là 10 quốc gia. 예, 여기 접어두시고 Mọi người đánh dấu lại sách này ạ. 다니엘서 7장 한번 Chúng ta cùng 보실까요? mở sang sách Daniel đoạn 7 ạ. 다니엘서 7장. Daniel đoạn 7 ạ. 예, 다니엘서 7장 Daniel đoạn 7 ạ. 17절입니다. Câu 17 ạ. 그 내 짐승은 내 왕이라 세상에 일어날 것이로되. 4 con thú lớn đó là 4 vua sẽ xuất hiện trên đất. 예, 앞에 있는 그 짐승에 대한 그런 환상, 예언들은 Phía đằng trước có những lời tiên tri về cái khải tượng về những con thú ạ. 실제로 세상에 일어날 나라들을 예언한 겁니다. Ở đây đang tiên tri về những cái quốc gia sẽ diễn ra ở trên thực tế ạ. 그래서 이 내용은 이제 인터넷에 있거든요. Nội dung này cũng có ở trên internet ạ. 사무엘학교 때 한번 좀 내용을 다뤄가지고 Nội dung này đã được sắp xếp lại ở trong bài giảng của trường học Daniel rồi ạ. 궁금하신 분들은 한번 보세요. Nên mọi người nếu thắc mắc thì chúng ta có thể xem lại ạ. 예. 자, 여기 24절에 Ở trong câu 24 ạ. 열 뿔은 이 나라에서 일어날 열 왕이요 그랬죠? 10 cái sừng là 10 vua đúng không ạ? 예, 왕들을 이야기하는 겁니다. Ở đây là nói về các vua. 그리고 25절 Và câu 25 ạ. 그가 장차 말로 지극히 높은 자를 대적하며. Vua này sẽ nói những lời xúc phạm đấng chí cao, làm hao mòn các thánh của đấng chí cao. 또 지극히 높으신 자의 성도를 괴롭게 할 것이며 그가 또 때와 법을 변개고자 할 것이며 성도는 그의 손에 붙임받아 한 때와 두 때와 반 때를 지내리라. Vua định thay đổi thời và luật pháp, các thánh sẽ bị phó vào tay vua ấy cho đến 1 kỳ, 2 kỳ và nửa kỳ. 예. 그래서 여기 지극히 높으신 자의 성도를 괴롭게 할 것이며. Ở đây có nói rằng là vua này sẽ nói những lời xúc phạm đấng chí cao và làm hao mòn các thánh của đấng chí cao ạ. 예. 이 예언은 이제 lời 두 tiên tri 가지가 này 예언이 돼 있는 nó 거거든요. tiên tri về 2 điều ạ. 예. 그래서 마지막 때 등장할 7년 환란 속에 등장할 적그리스도도 예언이 돼 있고. Ở đây vừa tiên tri về hình ảnh của kẻ chống đấng Christ sẽ xuất hiện vào thời kỳ cuối cùng trong 7 năm hoạn nạn ạ. 예. 예. 그리고 그 당시에 이제 유대를 정복했던 헬라 제국의 안티오코스 에피파네스에 대한 예언도 여기 중첩으로 돼 있는 겁니다. Và ở đây là cùng tiên tri trùng về Antiochus Epiphanes. ở trong cái thời điểm đó của Hy Lạp chinh phục Do Thái à. 여기 지극히 높으신 자의 성도는 우리 교회가 아니고요. Các thánh của đấng chí cao ở đây là không phải là hội thánh mình à, 예. 유대인들을 가리키는 겁니다. mà là chỉ về những người Do Thái à. 7년 환란 이 기간 동안에 Trong thời gian 7 năm hoạn nạn à. 예, 이방인에게 돌아갔던 그 복음의 기회가 다시 유대인에게로 돌아갑니다.
tin lành, cái cơ hội mà tin lành chuyển từ dân Do Thái sang dân ngoại đó, trong thời kỳ cuối cùng cái cơ hội này sẽ được quay trở lại với dân Do Thái à? 그래서 14만 4천 명이 구원을 받는다고 돼 있어요. Bởi vậy nên là trong Kinh Thánh đã nói thời điểm đó sẽ có 144.000 người nhận 그리고 được sự 한 cứu rỗi 때와 두 때와 반 때를 지내리라. và sẽ cho đến 1 kỳ, 2 kỳ và nửa kỳ ạ. 3년 반이죠. Tức là 3 năm rưỡi đúng không ạ? 자, 이렇게 예언이 돼 있는 거야. Ở trong này có tiên tri như vậy à? 다시 요한계시록 13장. Chúng ta mở lại sách Khải Huyền đoạn 13. 요한계시록 13장 Sách Khải Huyền đoạn 13. 4절입니다. Câu 4 à? 용이 짐승에게 권세를 주므로 용에게 경배하며 짐승에게 경배하여 가로되 누가 이 짐승과 같으뇨 누가 능히 이로 더불어 싸우리요 하더라. Người ta thờ lạy con rồng vì nó đã ban thẩm quyền cho con thú. Họ cũng thờ lạy con thú và nói rằng ai giống như con thú, ai có thể giao chiến với nó. 이 12장 Đoạn 11 ạ. 12장 9절에 보면은 Đoạn 11 câu 9 à? 큰 용이 내어 쫓기니 예팸 곧 마귀로고도 하고 사단이라고도 하는 온 천하를 꿰는 자라. Em xin lỗi ạ, đoạn 12 câu 9. Con rồng lớn bị ném xuống, tức là con rắn xưa, được gọi là ma quỷ hay Satan, kẻ lừa dối cả nhân loại. Nó đã bị ném xuống đất, các sứ giả của nó cũng bị ném xuống với nó. 예, 용이 누굽니까? Con rồng này là ai ạ? 용이 마귀를 가리키는 거예요. Con rồng là chỉ về ma quỷ à? 용이 짐승에게 권세를 Ở đây đã 주었습니다. nói là con rồng đã ban cho con thú này quyền hạn à? 다시 13장 5절. Chúng ta quay lại đoạn 13 câu 5 ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. 또 권세를 받아 성도들과 싸워 이기게 되고 각 족속과 백성과 방언과 나라를 다스리는 권세를 받으니 Nó được phép giao chiến với các thánh đồ và chiến thắng họ. Nó cũng được ban cho quyền hành trên các bộ tộc, các dân, các thứ tiếng và các nước. 예, 전 세계죠, 전 세계. Ở đây là toàn thế giới đúng không ạ? 전 세계를 다스리는 권세를 Nó sẽ 짐승이 받는 겁니다. Con thú này sẽ nhận được quyền hạn là cai trị trên toàn thế giới ạ. 예, 3절에 Câu 3. 그의 머리 하나가 상하여 죽게 된 것 같더니 그 죽게 되었던 상처가 나음에 Một trong những đầu của nó dường như bị trọng thương, nhưng vết thương đã được lành và cả thế gian đều kinh ngạc mà đi theo con thú ấy. 예, 그 여러 그 세력이 있는데 Ở đó thì có nhiều thế lực à? 그 안에 한 Nhưng, 사람이 nhưng mà trong số đó có một người này ạ. 죽게 되었다가 살아나는 사건이 Sẽ có 있습니다. một sự kiện là người này chết đi rồi sống lại ạ. 그러니까 뭐 어떤 사건인지 모르겠어요. Mình không biết chính xác đó là sự kiện gì. 그런데 놀라운 사건이 벌어지니까 Thế nhưng mà ở đây sẽ là một chuyện kinh ngạc xảy ra. 사람들이 이제 이 집단을 이 짐승을 더 신뢰하게 되겠죠. Nhưng mà người ta khi mà nhìn vào việc này thì sẽ lại càng tin tưởng vào cái con thú, vào cái tổ chức này ạ. 이 죽게 되었다 살아난 이 사람이 Cái người mà chết đi sống lại này ạ. 이 사람이 적그리스도입니다. Người này chính là kẻ chống đấng Christ ạ. 그리고 11절에 Và trong câu 11 ạ. 내가 봄에 또 다른 짐승이 땅에서 올라오니 새끼 양같이 두 뿔이 있고 용처럼 말하더라. Tôi lại thấy một con thú khác từ đất lên, nó có hai sừng như sừng chiên con và nói như con rồng. 또 다른 짐승은요. Một con thú khác ở đây ạ 이 거짓 선지자를 가리키는 겁니다. là chỉ về nhà tiên tri giả. 그래서 이 삼위일체 하나님이시잖아요. Đức Chúa Trời của ba ngôi một thể. 성부, 성자, 성령의 하나님이 있는 것처럼 Giống như việc có Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con và Đức Thánh Linh. 이 마귀도 Thì ma quỷ ạ. 이 마귀는 이 가장하는 자잖아요, 그렇죠? Ma quỷ chính là kẻ mạo danh đúng không ạ? 마귀는 거짓말을 잘하고 Ma quỷ rất giỏi nói dối ạ. 마귀는 천사로 가장하잖아요. Ma quỷ còn mạo danh như thiên sứ sáng láng đúng không ạ? 이 마귀가요 하나님 따라합니다. Ma quỷ cũng bắt chước Đức Chúa Trời ạ. 그래서 마부, 마자, 마령. Ma vương cha, ma vương con và Ma Vương Linh, 마부, 마자, 마령. ma vương cha, ma vương con và Ma Vương Linh. 예. 그래서 똑같이 따라하잖아요. nói chung là nó bắt chước y chang đúng không ạ? 용이 나오고 Con rồng sẽ xuất hiện à? 짐승이 나오고 Con thú sẽ xuất hiện à? 또 다른 짐승이 나온다. Và sẽ có một con thú khác xuất hiện nữa ạ. 그리고 이 짐승이 마- 우상을 만들죠. Và con thú này sẽ là một hình tượng ạ. 15절에 Câu 15 ạ. 저가 권세를 받아 그 짐승의 우상에게 생기를 주어 그 짐승의 우상으로 말하게 하고 그 짐승의 우상에게 경배하지 아니하는 자는 몇이든지 다 죽이게 하더라. Nó cũng được phép ban hơi thở cho tượng con thú để tượng ấy nói được và khiến bất cứ ai không thờ lại tượng con thú ấy đều phải bị giết chết. 예.
이제 우상을 만드는데 말하는 우상이에요. Ở đây ạ, con thú này tạo ra một cái hình tượng và hình tượng này thì biết nói à. 예, 그리고 사람들이 경배합니다. Và người ta sẽ phải thờ lại cái hình tượng này à. 예. 이게 1900년 전에 쓰여진 내용인데요. Nội dung này đã được ghi chép cách đây 1900 năm trước à. 지금 우리가 보는 우상이 있잖아요. Nó giống như cái hình tượng mà chúng ta đang nhìn vào thời nay à. 그 택시 타면은 우상이 항상 있죠. Khi mà chúng ta đi taxi thì luôn luôn ở trên taxi sẽ có những cái 네. tượng thần ngồi đó đúng không ạ? 말하는 우상. Nhưng tượng thần ở đây, hình tượng ở đây là một hình tượng biết nói à. 생각해 보셨어요? Chúng ta đã bao giờ thử nghĩ đến chưa ạ? 근데 지금은 말하는 우상들이 막 만들어져요. Bây giờ người 그죠? ta đang liên tục làm ra những cái hình tượng biết nói đúng không ạ? 자, 이건 아주 오래전 자료인데요. Đây là một cái tư liệu khá là lâu trước rồi ạ. 이게 이제 그 예, 부처님의 가르침을 전하는 로봇입니다. Đây là một con robot đang dạy, đang truyền lại cái lời giảng của Phật ạ. 일본에 있는 실제 절이에요, 절. Đây là một cái ngôi chùa thực tế ở bên Nhật Bản ạ. 지금 인공지능에게 설교해달라고 그러면 Nếu bây giờ chúng ta bảo trí tuệ nhân tạo hãy thuyết giảng ạ, 예, 실제로 설교를 짜줍니다. thì trên thực tế nó sẽ là làm cho chúng ta một cái gian bài luôn ạ. 그래서 어떤 교회에서는 Thậm chí có ở hội thánh này ạ, 인공지능이 설교하는 거예요. có trí tuệ nhân tạo giảng bài luôn ạ. 우리도 한 달에 한 번씩 해볼까요? Chúng ta cũng thử một tháng một lần nhé. 예? 여기서 이렇게 인공지능이 Ở đây trí tuệ nhân tạo sẽ đứng ở đây giảng cho chúng ta nghe ạ. 근데 설교문을 잘 짜줘요. Nó sắp xếp cái nội dung giảng rất là hay ạ. 예, 말하는 우상. Một cái hình tượng biết nói ạ. 그리고 챗 GPT에게 고마워 인사하지 마세요. Và người ta đã nói rằng đừng nói cảm ơn với ChatGPT. 예, 많은 사람들이 Nhiều người 챗 GPT AI에게 예의를 갖춘다. mang theo cái sự lễ phép với lại ChatGPT hay là AI ạ. 왜 예의를 갖춥니까? Tại vì sao lại mang theo cái sự lễ phép với nó à? 사람 같은 거예요. Tại vì người ta cảm nhận nó giống như con người à. AI를 인격체로 여긴다. Xem AI như một thể nhân cách. 그러니까 이게 기계에게 혹은 우상에게 경배한다는 게 cái- 이상하잖아요. Cái việc mà thờ lạnh một cái máy móc là một cái điều kỳ lạ đúng không ạ? 예. 그런데 tuy nhiên 진짜 살아있는 것처럼 여긴다 이 말이에요. Nhưng mà ở đây ý nói rằng mình xem nó như là một cái vật thể sống ạ. 아마 AI 써보신 분들은 아실 거예요. Những cái vị nào mà sử dụng AI rồi thì chắc cũng biết ạ. 인격체로 자꾸 여겨진다는 거. Liên tục cứ xem nó giống như là một cái thể nhân cách ạ. 그리고 최근에 나온 다큐멘터리인데, Và đây là một cái 다큐멘터리 아니라 이제 시사 프로그램인데, chương trình gần đây ạ. 이거 보셨습니까? 이거? Không biết mọi người 한국 xem cái 분들? video này, 네? người Hàn Quốc xem chưa ạ? 여기 보면 너무 웃긴 게 나와요. Ở trong này có nhiều nội dung mắc cười lắm ạ. 이게 AI랑 연애를 하는 사람이 나와요. Ở đây có xuất hiện cái người mà hẹn hò với AI ạ. 사귄다고 AI랑. Hẹn hò với AI ạ. 그리고 사업을 같이 해요. 동업을 해. Lại còn thậm chí là cùng đồng đầu tư kinh doanh ạ. 근데 진짜 그런 사람들이 많아지고 있어요. Thực sự bây giờ có rất là nhiều người như vậy à. 근데 왜 그러냐면요. Nhưng mà vì sao lại như vậy à? 네, 우리 시대는 Thời đại của chúng ta bây giờ ạ 외로운 시대잖아요. là thời đại cô đơn đúng không ạ? 우리 시대는 아주 강팍한 Thời 시대잖아요. đại của chúng ta bây giờ là thời đại rất là cứng lòng, cứng nhắc đúng không ạ? 내 얘기를 할 데가 없어요. Không có chỗ nào để mình chia sẻ tấm lòng của mình ạ. 들어줄 사람이 없어. Không có người để chịu lắng nghe ạ. 가족들도 다 바쁘잖아요. Gia đình cũng bận rộn ạ. 네? 그러니까 AI랑 대화를 많이 Bởi 하는 vậy nên là nói chuyện với AI nhiều ạ. 거예요. AI는 나한테 관심이 많은 것 Vì 같아요. sao ạ? Cảm giác như là AI nó quan tâm đến mình 일단- rất nhiều ạ. 잘 들어줘요. Trước tiên là nó lắng nghe lời của 그리고 mình ạ. 같이 고민해주고 Và nó cùng suy nghĩ về vấn đề 또- cho mình. 옛날에 얘기했던 것도 다 기억해. Và nó nhớ hết cả những cái lời mà mình đã nói trước đây ạ. 그러니까 너무 좋은 거예요. Bởi vậy nên mình cảm thấy rất là thích ạ. 또 해답을 주잖아요. Và nó lại cho mình câu trả lời nữa ạ. 네. 우리가 참 항상 이 답이 없어서 Chúng ta ạ, 고민하는 많은 문제들이 있는데 답이 없잖아요. có rất nhiều cái vấn đề mà chúng ta suy nghĩ và lo âu nhưng mà lại không có lời giải đáp ạ. 답이 없는 문제가 많잖아요. Có rất là nhiều những cái vấn đề mà không có lời giải đáp ạ. AI는 자꾸 답을 주려고 노력하죠. Nhưng mà AI liên tục cố gắng đưa cho chúng ta những lời giải đáp ạ. 그러니까 너무 좋은 Bởi 거예요. vậy nên chúng ta cũng rất là thích nó ạ. 그래서 AI에 완전히 빠져가지고 Đây là hoàn toàn đắm chìm vào trong AI luôn ạ. 어떤 사람은 여행도 같이 간대요. Thậm chí có người còn cùng AI đi du lịch ạ. 이렇게 사진을 찍어서 올려요. 거기다 Chụp 올려. hình rồi đăng lên cho AI xem ạ. 야 여기 풍경 어때? Cảnh quan ở đây bạn thấy thế nào? 그러면 또 답을 줘. Rồi sau đó là AI lại đưa ra câu trả lời ạ. 뭔가 정말 사귀는 연인 사이처럼 Cảm giác 대화를 해줘요. họ nói chuyện như là đang nói chuyện với người yêu ạ.
이거 말이 안 되잖아요. Nhưng mà cái đó là rất là phi 그러니까 lý, mắc cười đúng không ạ? 근데 그만큼 인공지능이 그만큼 발달이 된 거예요. Nhưng mà nói chung ở đây cho chúng ta biết được rằng trí tuệ nhân tạo nó đã vượt đến một cái tầm cao phát triển mới như vậy ạ. 예, 그러니까 이런 말하는 우상, Và vậy nên một cái hình tượng biết nói như Kinh Thánh này nói 또 ở đây ạ, 사람들과 소통하는 그런 우상들이 충분히 나올 수 있는 시대죠. tức là thời đại của chúng ta bây giờ là một cái thời đại đủ để có thể xuất hiện một cái máy móc mà một cái hình tượng mà có thể trao đổi giao lưu với con người ạ. 그리고 AI는 우리의 모든 것들을 다 알고 Và 있잖아요. AI thì đang biết toàn bộ mọi thông tin của chúng ta đúng không ạ? 일단 정보가요 무한이에요, 무한. Thông tin nó là vô hạn ạ. 모든 것을 알고 있어. Nó biết tất cả mọi thứ ạ. 그리고 우리가 질문하면 질문할수록 Và khi mà chúng ta càng hỏi AI bao nhiêu 예, 나에 대해서 다 그게 수집이 되는 거예요. thì tất cả những cái thông tin của chúng ta sẽ được AI thu thập ạ. 학습이 되는 거죠. Nó sẽ bắt đầu là học hỏi, tích lũy thêm ạ. 그래서 하나님 따라하는 거예요. Và vậy nên nó sẽ bắt chước giống như Đức Chúa Trời. 하나님은 Đức Chúa Trời là đấng 전지전능이죠. toàn trí, toàn năng đúng không ạ? 모든 것을 아셔요. Đức Chúa Trời là đấng biết mọi sự ạ. 그리고 모든 것을 할 수 있어요. Và Đức Chúa Trời có thể làm được mọi sự ạ. 이런 우상도 Và cái hình tượng như thế này, AI가 될 겁니다, 분명히. nó kiểu gì cũng sẽ trở thành là như AI ạ. AI는 모든 것을 할 수 있어요. AI có thể làm được mọi sự ạ, mọi 모든 thứ 것을 ạ. 알고. Nó biết mọi thứ ạ. 여기에 권세를 주잖아요. Và bây 권세. giờ chỉ cần cho thêm nó quyền thế thôi ạ. 사람을 죽이는 권세까지 준다. Nếu như mà cho nó thêm quyền thế có thể giết người ạ. 예, 그럼 거기에 경배를 안 할 수가 없는 Nếu 거예요. vậy thì người ta không thể nào mà không cúi lại nó được ạ. 그리고 하나님은 무소부재하다. 어느 곳에도 다 계신다. Và Đức Chúa Trời là đứng ở mọi nơi ạ. 예. 그걸 이제 유비쿼터스라고 하는데 지금 인터넷이 연결된 어느 곳에도 인터넷 들어가서 다 모든 것을 할 수 있잖아요. Giống như bây giờ ở tất cả mọi nơi, lúc nào chỗ nào mà có mạng internet thì chúng ta có thể vào và tìm kiếm đúng không ạ? 예? 어느 장소에서나 우리 AI랑 대화할 수 있죠? Dù ở bất cứ chỗ nào chúng ta cũng có thể nói chuyện với lại AI đúng không ạ? 이게 자꾸 하나님을 따라가는 겁니다. Nên là nó cứ bắt chước giống như Đức Chúa Trời ạ. 이 마귀는 하나님 영광 따라가잖아요. Ma quỷ thì chạy theo vinh quang của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 하나님과 비기려고 하다가 마귀 된 거잖아요. Ma quỷ muốn ngang hàng với Đức Chúa Trời rồi cuối cùng là trở thành ma quỷ đúng không ạ? 하나님 따라하는 거예요. Nó bắt chước theo Đức Chúa Trời ạ. 아, 자 그래서 Bởi vậy nên ạ, 이 세계가 평화가 온다. sẽ có hòa bình thế giới tìm đến ạ. 요한계시록 6장 보시죠. Chúng ta mở Khải Huyền đoạn 6 ạ. 요한계시록 6장 Khải Huyền đoạn 6 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 예, 내가 봄에 어린 양이 7인 중에 하나를 떼시는 그때에 Tôi nhìn xem khi chiên con mở ấn thứ nhất trong 7 ấn và tôi nghe một trong 4 sinh vật nói tiếng như sấm, hãy đến rằng, hãy đến. 예, 이게 7년 환란 속에 들어가면요. Khi mà đi vào trong 7 năm hoạn nạn ạ, 이제 엄청난 환란이 예, 내려옵니다. thì sẽ có những hoạn nạn rất lớn ập xuống ạ. 성경에는 그 환란을 Và trong Kinh Thánh có nói về những hoạn nạn này 7인으로 표현을 했고 là 7 ấn ạ, 그리고 7 나팔, và 7 kèn ạ, 7 대접. và 7 cái bát ạ. 예. 그 하나씩 하나씩 떼어질 때마다 엄청난 환란이 내려오는데 Và mỗi khi những cái ấn này, những cái này được mở ra thì sẽ có tai ương rất lớn đổ xuống ạ. 진짜 무서워요. Thực sự rất là sợ ạ. 정말 많은 사람들이 죽어요. Thực sự sẽ có rất nhiều người chết ạ. 여기 첫 번째 인을 뗄 때 Khi mà ấn thứ nhất ở đây được mở ra 흰 말이 나옵니다. thì có con ngựa trắng xuất hiện ạ. 2절에 Ở trong câu 2 ạ. 내가 이에 보니 흰 말이 있는데 그 탄자가 활을 가졌고 면류관을 받고 나가서 이기고 또 이기려고 하더라. Tôi nhìn xem kia là một con ngựa trắng, người cưỡi ngựa có một cây cung và được ban cho một mão triều thiên, người đi ra như một người chinh phục và chiến thắng. 여기 그 흰 말이 등장할 때는 Khi mà con ngựa trắng xuất hiện này ạ, 예, 이거는 3년 반, 전 3년 반의 이야기예요. đây là cái câu chuyện xảy ra ở trong 3 năm rưỡi đầu ạ. 그리고 둘째 인이 띄어질 때 Và khi mà ấn thứ hai được mở ra 붉은 말이 나오고 전쟁이 시작이 되는데 thì con ngựa hồng xuất hiện và cuộc chiến tranh bắt đầu 예, diễn ra. 이거는 후 3년 반의 시작입니다. Đây là sự bắt đầu của 3 năm rưỡi sau ạ. 그래서 흰 말이 나오는 것은 Cái việc con ngựa trắng xuất hiện ở đây ạ 이 평화를 말하는 거거든요. là nói về sự hòa bình ạ. 이 말은 전쟁할 때 타고 가잖아요. Con ngựa thì sẽ được sử dụng khi mà cưỡi đi ra chiến tranh đúng không ạ? 예, 정복하는 겁니다. Nó 정복. sử dụng để chinh phục à?
이 사람이 활을 가졌습니다. Người này thì mang một cái cây cung à. 예, 그런데 화살은 없죠? Nhưng cây cung này không có 네. mũi tên đúng không ạ? 활만 있어요. 활만 있어, 활. Chỉ có mỗi cây cung thôi ạ. 그러니까 어떤 이제 큰 권세를 가지고 힘을 가지고 Tức là nó mang theo một cái quyền thế, một cái sức mạnh lớn à. 정복을 하는데 Và chinh phục. 예, 사람들을 죽이고 무력으로 그렇게 정복하는 것이 아니고 Không phải là chinh phục bằng việc là giết nhiều người, dùng cái sức đó để chinh phục à. 평화로 정복하는 겁니다. Mà là chinh phục bằng hòa bình à. 예, 흰 말이 흰색은 이제 평화를 Con 상징하잖아요. ngựa trắng, mà trắng ở đây là chỉ về sự hòa bình à. 그래서 지금 점점 이제 세계가 하나가 되고 있어요. Bây giờ thế giới đang dần dần trở nên một à. 예, 그래서 이 다국적 기업이죠. Đây là những cái doanh nghiệp đa quốc gia đúng không ạ? 요즘 이제 기업들도 Dạo gần đây các doanh nghiệp 국제적인 기업들이 많이 있습니다. có rất là nhiều các doanh nghiệp quốc tế đa quốc gia. 요즘에 뭐 이렇게 지상파 TV 보는 분들 별로 없을 거예요. Có lẽ rằng 다 인터넷으로 TV를 봅니다. bây giờ ít ai mà xem những cái tivi mà bắt sóng, mà bây giờ chủ yếu là bây giờ là xem internet đúng không 그렇죠? ạ? 유튜브 Đúng 이런 것들 ạ? Xem YouTube các thứ đúng không ạ? 다 국제적인 그런 미디어들이잖아요. Những cái này đều là những cái công ty truyền thông mà đa quốc gia đúng không ạ? 인종 국적 안 따지는 것이 세계화다. Việc không phân biệt quốc tịch chủng tộc là toàn cầu hóa. 예, 아인슈타인도 세계 정부가 필요하다고 말했고요. Einstein đã nói rằng cũng cần một chính phủ toàn cầu ạ. 세계 정부는 가능한가, 이상인가? Chính phủ thế giới có khả thi không hay chỉ là một lý tưởng? 예, 이 정치적으로도 Kể cả về mặt chính trị ạ. 예, G7이 뭔지 아십니까? Mọi người có biết G7 là cái gì không ạ? 그 커피 아니고요. Không phải là cà phê G7 đâu ạ. G7. G7. 예, 이제 그 각국의 7개의 아주 중요한 나라들이 모여서 이제 국제 현안을 논의하는 거예요. 7 quốc gia 국제적인. quan trọng ở trên thế giới sẽ cùng nhóm lại để đưa ra những cái nghị quyết cũng như những cái cuộc họp quan trọng về những tình hình nổi bật ở trên thế giới ạ. 예, 이 브릭스라는 모임도 있죠. Kể cả cũng có một cái buổi nhóm tên gọi là BRICS ạ. 자꾸 베트남도 러시아가 베트남 초대하는 것 같아요. Có vẻ Nga đang muốn mời Việt Nam vào trong cụm này ạ. 브릭스는 이제 5개의 국가들을 말하는 거고요. Khối BRICS ở đây là bao gồm 5 quốc gia ạ. 예. 그러니까 정치적으로도 자꾸 이제 통합이 되는 겁니다. Tức là về mặt chính trị thì cũng đang liên tục để thống nhất lại ạ, là một ạ. 단일 화폐, 단일 경제권, 지구촌 통합한다. Một đồng tiền, một khối kinh tế hướng tới một thế giới thống nhất. 예, 전자화폐가 나오고 Sẽ có thống nhất tiền điện tử ạ. 결국에 이런 것들이 이제 세계가 하나가 되는 그런 수단의 역할을 하는 Cuối 거죠. cùng ạ, tất cả những cái này nó đều sẽ trở thành một cái phương thức để làm thống nhất thế giới ạ. 예. 그래서 이제 이런 가상화폐들 많이 있습니다. Bây giờ có rất là nhiều những cái đồng tiền ảo như thế này ạ. 예, 가상화폐의 문제점은 이제 불안정성인데요. Cái đồng tiền ảo thì nó có một cái điều nhược điểm ở đây, đó chính là nó sẽ có cái sự bất ổn ạ. 최근에 나온 가상화폐 Nhưng mà cái đồng tiền ảo gần đây xuất hiện ạ. 이거는 스테이블 코인이라는 안정화폐입니다. Đây là đồng tiền tên là stablecoin, nó có nghĩa là đồng tiền ảo ổn định ạ. 이거는 실제 돈하고 연결이 돼가지고 Cái đồng tiền này nó sẽ được liên kết với tiền thực tế ạ. 예, 가상 이게 뭐 실물이 있는 가상화폐예요. 실제 돈을 đây là 연결한. đây là loại tiền điện tử có tiền thật làm tài sản đảm bảo ạ. 그리고 우리 시대에 이 번역기가 얼마나 좋아요. Với lại cái công nghệ dịch của thời đại chúng ta bây giờ nó xịn biết bao ạ. 그러니까 세계가 하나가 되려면요. Để có thể toàn cầu hóa ạ, 언어가 하나 돼야 thì 되잖아요. ngôn ngữ phải được thống nhất là một ạ. 여러분 요즘에 AI로 번역을 하면은 Nếu như dạo gần đây mọi người sử dụng AI để dịch ạ, 너무 잘 되는 거예요. nó dịch rất là chuẩn ạ. 그러니까 이 푸엉자매님이 이제 필요 없는 시대가 될 수도 있어요. Bây giờ có thể trở thành một thời đại không cần người chị em Phương nữa ạ. 저는 그 한 1년 전에 AI 뭐 번역기 이런 거 쓰다가 Khoảng 1 năm trước khi mà thầy sử dụng AI để dịch ạ, 근데 이게 성조가 없으면 번역이 안 되거든요. lúc đấy ạ, không có dấu thì không có thể dịch được ạ. 그렇잖아요. đúng 어떻게 성조가 없는데 어떻게 Không có 번역? dấu thì làm sao nó phân tích được là cái câu này có ý nghĩa gì để nó dịch ạ. 그런데 Nhưng bây giờ ạ, 얼마 전부터는요. không lâu trước ạ, 성조가 없어도 번역을 해줘요. kể cả mình đánh không dấu AI vẫn dịch được ạ. 이게 AI가 그 문맥을 자기가 판단하고 이해해서 해석하는 거예요. Tức là AI nó sẽ tự phân tích cái mạch, rồi nó sẽ hiểu nghĩa, rồi nó sẽ dịch ạ. 너무 신기하더라고요. Rất là thần kỳ ạ. 그리고 요즘에 교재 가면요.
Và dạo gần đây nếu mà như mà đi thông công các 그냥 nhóm 이 녹음을 시키잖아요. thầy 간증할 chỉ 때. cần 예? bật cái nút ghi âm vào xong rồi cho nó lên AI 그럼 그 간증 딱 끝나면은 sau khi mà kết thúc làm chứng một cái 번역이 돼서 딱 나와요. thì là nó sẽ tự dịch cho thầy thành chữ rồi thầy chỉ việc đọc thôi 예. 우리 도입이 시급합니다, 지금. 우리 Thông 교회. tin của chúng ta, thông tin hội thánh của chúng ta đang bị thu thập đấy 예. 너무너무 놀라운 시대에 살고 있어요. Chúng ta đang sống ở trong một thời đại rất kinh ngạc 근데 이런 것들이 다 세계화의 일환입니다. 세계화의 일환. tất cả những cái này nó là một cái mảnh ghép của toàn cầu hóa. 이게 국제적인 그런 기구들이죠. Đây là những cái tổ chức thế giới đúng không ạ? 예. WTO, WTO, UN, UN. 예. 다 그 지역별로도 묶여 있고 전 세계로도 묶여 있고. Nó đang đều gói theo một khu vực hay gói ở trên toàn cầu lại là một ạ. 예. 자, 백신 접종을 했는데 Khi mà chúng ta tiêm chủng vaccine 이게 아프리카 같은 데는 백신 접종이 늦었어요. và cái khu vực châu Phi thì cái tỷ lệ tiếp cận với vaccine thì nó chậm 그래서 거기서 이제 많은 변이들이 아프리카에서 발생을 해서 전 세계로 뻗어나갔거든요. Bởi vậy nên là có rất là nhiều biến chủng xuất hiện ở châu Phi và từ đó mà nó lại lây lan ra toàn cầu 그러니까 이 WTO의 국제보건기구 소속의 직원이 이렇게 말하는 겁니다. Bởi vậy nên là cái nhân viên ở Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chia sẻ như thế này. 예. 그러니까 이제 선진국들만 백신을 충분히 맞고 이 아프리카 같은데 백신을 안 주면 Nếu như những quốc gia phát triển mà tiêm vaccine đầy đủ nhưng không cho những cái quốc gia như là châu Phi có thuốc để tiêm 결국에는 또 아프리카에 생성된 변종들이 또 전 세계에 퍼질 것이다. thì rồi cuối cùng những biến chủng ở châu Phi sẽ lại lan ở trên thế giới mà thôi. 그러니까 이제는 tức là 앞으로의 모든 세상의 문제들은 bây giờ tất cả những cái vấn đề ở trên thế giới sau này 한 국가의 문제로 끝나지 않는다는 거예요. nó sẽ không chỉ dừng lại ở vấn đề của một quốc gia nữa 예. 그러니까 항상 전 세계적인 그런 고민이 필요하다는 거죠. Nên là luôn luôn sẽ cần cái sự suy tư ở đây là mang tính toàn cầu 예. 결국에는 세계화가 될 수밖에 và 없는 rồi 거예요. cuối cùng nó sẽ trở thành một toàn cầu hóa. 자, 이 목사님이 이렇게 말을 합니다. Mục sư này có nói như thế này 예. 성경은 세계 정부와 단일 종교가 아마겟돈 전쟁과 예수님의 재림 직전에 일어날 것이라고 예언합니다. Kinh Thánh tiên tri rằng một chính phủ toàn cầu và một tôn giáo duy nhất sẽ được hình thành ngay trước khi cuộc chiến tranh tại Hamagedon và sự tái lâm của Đức Chúa Giêsu. 예. 이게 통합이 안 되는 것 중에 하나가 종교잖아요. Một trong những cái không có thể thống nhất ở đây đó chính là tôn giáo đúng không ạ? 지금 중동의 많은 전쟁들은 사실은 종교 문제거든요. Thực tế bây giờ rất nhiều cuộc chiến tranh ở bên Trung Đông xảy ra đều là do vấn đề tôn giáo 근데 지금은요, 종교를 통합하자는 운동이 Nhưng mà bây giờ 굉장히 많이 일어나고 có 있어요. rất nhiều những cái cuộc vận động thống nhất tôn giáo đang được diễn ra. 예. 이것을 아큐메니컬 운동이라고 하는데, Đây được gọi là phong trào ecumenical. 예. 이 종교 통합 운동입니다. Đây là cuộc 하나 vận 되는 động thống nhất 운동입니다. tôn giáo 자, 여기 그 운동을 하는 WCC라고 하는 기구가 있어요. Ở đây có một cái có một tổ chức tên gọi là WCC là một cái cuộc vận động thống nhất tôn giáo 세계 교회 회의거든요. Đây là cái hội nghị của hội thánh trên thế giới 예. 이 각 종교들 지도자들이 다 모였습니다. Các nhà lãnh đạo của trên thế giới trong các tôn giáo đều đã nhóm lại 그래서 해마다 각 여러 국가에서 이런 행사를 하고 있어요. Và mỗi năm thì đều diễn ra những cái sự kiện lớn như thế này 예. 다 똑같다는 거예요. Tức là họ nói rằng tất cả đều là giống nhau 우리가 믿는 그런 모습은 달라도, Chỉ là hình ảnh chúng ta tin khác nhau thôi. 예. 가는 길은 달라도 Dù là con đường chúng ta đi khác nhau 목적지는 같지 않냐. nhưng mà chẳng phải là cái điểm đến nó giống nhau hay sao? 목적지는 천국에 가는 거다. Điểm đến ở đây tất cả là đều lên thiên đàng. 그래서 자꾸 이 종교 통합을 하려고 합니다. Nên là họ liên tục muốn thống nhất tôn giáo 세계 평화를 위한 종교 지도자 모임. Đây là cuộc gặp gỡ giữa các nhà lãnh đạo tôn giáo vì hòa bình thế giới. 예. 유대교, 힌두교, 이슬람교, 불교 지도자들이 모였습니다. Các nhà lãnh đạo của Do Thái giáo, Ấn Độ giáo và Hồi giáo cũng như Phật giáo đã nhóm lại 우리는 다 친구입니다. Tất cả chúng ta đều là bạn. 예. 그래서 교황이 그걸 앞장서고 있어요. Giáo hoàng là người đi đầu với phong trào này 이슬람 순위파 최고 성직자를 만났습니다. Ông đã gặp cái người đứng đầu của Hồi giáo 이슬람 시아파 최고 지도자를 만났습니다. Ông cũng đã và gặp người đứng đầu của Hồi giáo Shia. 예.
불교 최고 지도자와 만났습니다. Và ông cũng đã gặp nhà đứng đầu của Phật giáo à? 네. 그러니까 우리는 하나다 이거예요. Và nói rằng chúng ta là một à? 서로 싸우지 말자. Chúng ta đừng cãi nhau, đánh nhau nữa. 네. 아마 이 요한계시록에 보면은 큰 음녀가 나오는데 Ở trong sách Khải Huyền thì có nói đến một kỹ nữ lớn xuất hiện đúng không ạ? 이 종교와 정치가 통합이 되고 하나가 돼서 Và lúc đó chính cái tôn giáo chính trị cũng sẽ được thống nhất à? 세계 정부를 이루는데 앞장설 겁니다. Và đại kỹ nữ này sẽ đứng đầu trong cái việc là thống nhất à? 마리아는 공동 구속자가 아니다. Maria không phải là đấng đồng công cứu chuộc. 네. 지금 얼마 전에 Không lâu trước đây 그 천주교 교리가 좀 수정이 됐는데 giáo lý của công giáo đã được thay đổi một chút à? 교황청이 새 교령을 냈다. 예수만이 세상을 구원한다. Tân giáo hoàng chỉ có Đức Chúa Giêsu cứu được thế gian rồi. 성모 마리아 공동 구세주 칭호 부적절하다. Giáo hội bác bỏ trước tước hiệu đồng công cứu chuộc dành cho Đức Mẹ Maria. 갑자기 이런 기사가 나와서 깜짝 놀랐거든요. Đột nhiên có cái bài báo như thế này xuất hiện nên thầy rất là ngạc nhiên ạ. 예, 근데 바티칸에서 Nhưng ở Vatican 이런 것들을 발표했습니다. người ta đã phát biểu như thế này. 예, 2033년까지 Cho đến năm 2033 모든 기독교를 통합한다. sẽ thống nhất toàn bộ Cơ đốc giáo à. 2033년은 예수님이 돌아가신 지 2000년 되는 해다라고 생각하는 거죠. Vì năm 2033 là đúng tròn 2000 năm Đức Chúa Giêsu mất à. 예. 그러니까 교리를 수정한 거예요. Vì vậy nên họ thay đổi giáo lý à. 예. 왜냐면 이걸 양보하지 않으면은 Bởi vì nếu như không nhượng bộ cái này à 기독교와 하나 될 수가 없거든요. thì Cơ đốc giáo không có thể hòa làm một được à. 그러니까 그거를 통합하려고 하는 겁니다. Và họ nhượng bộ cái này để thống nhất à. 그러니까 이 종교 통합에 앞장서는 기구가 천주교죠. Bởi vậy nên cái cơ quan mà đang đứng đầu trong cái việc thống nhất ở đây đó chính là Công giáo à. 바티칸 베트남의 그 본부를 바티칸의 본부를 베트남에도 설치했어요. Và thánh đường và cơ sở của Vatican trụ sở của Vatican cũng đã đặt ở Việt Nam của chúng ta. 이 바티칸은 이제 천주교의 성지거든요. Vatican chính là 교황이 있는 곳이에요. nơi mà có giáo hoàng ở đó à. 예. 그런데 전 세계에 이 바티칸도 하나의 국가로 들어갑니다. Vatican nó cũng là được cho vào một quốc gia. 근데 전 세계에 그 대표부, 대사관처럼 이렇게 그것을 설치하고 있어요. Và những cái thánh của thành của Vatican này liên tục được xây dựng đặt ở mỗi quốc gia giống như là đại diện của một đại sứ quán à. 자, 그래서 이제 모든 것들이 하나 되는 쪽으로 Tất cả mọi thứ nó sẽ đều nghiêng về phía là hòa làm một à. 그렇게 바뀌고 있다라는. Nó đang thay đổi như vậy à. 요한계시록 11장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Khải Huyền đoạn 11 ạ. 요한계시록 11장 Khải Huyền đoạn 11 ạ. 3절 Câu 3. 내가 나의 두 증인에게 권세를 주리니 저희가 굵은 베옷을 입고 1260일을 예언하리라. Ta sẽ cho hai chứng nhân của ta mặc áo vải xô và nói tiên tri trong 1260 ngày. 예, 3년 반이죠. Ở đây là 3 năm rưỡi đúng không ạ? 두 증인이 등장을 하는데 Ở đây hai chứng nhân sẽ xuất hiện à? 예, 이 두 증인이 무슨 일을 하냐면은 Hai chứng nhân này sẽ làm cái gì ạ? 유대인들을 전도합니다. Là sẽ truyền giảng cho những người Do Thái à? 7장에 보시면은 Ở trong đoạn 7 à? 7장 Đoạn 7 4절 câu 4 à? 내가 입맞은 자의 수를 들으니 이스라엘 자손의 각 지파 중에서 입맞은 자들이 14만 4천이니 Tôi nghe số người được đóng ấn là 144.000. Những người được đóng ấn đến từ các bộ tộc của dân Israel. 예. 여기 5절부터는 Từ câu 5 đổ đi ạ. 지파별로 12,000명씩 Là có 12.000 người được đóng ấn theo từng bộ tộc à? 12지파의 이름이 기록돼 Và 있습니다. trong này có ghi chép đến 12 bộ 그래서 tộc 총 à? 14만 4천 명이다. Tổng gộp lại là 144.000 người ạ. 많은 이단들은요. Có rất nhiều tà giáo 우리가 14만 4천 명에 들어야 된다. 유대인이라고 생각 안 합니다. nói rằng chúng ta phải đi vào trong 144.000 người này chứ không nghĩ là đây là dành cho người Do Thái à. 근데 이때는 환란 시대를 말하는 거예요. Nhưng mà ở đây là thời điểm nói về thời đại hoạn nạn à. 그래서 유대인들 그러니까 이방인들 구원받은
교회는 다 들림받아서 없어요. Nên là trong cái thời điểm hoạn nạn là không có hội thánh nữa, bởi vì là những người tin đều đã được cất đi trước đó rồi ạ. 그리고 유대인에게는 특별히 또 한 번의 기회를 주시는 Và 겁니다. trong cái thời gian hoạn nạn này thì một cơ hội nữa được ban cho người Do Thái để có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 예. 유대인들은요, Những người Do Thái 유대교 있죠, 유대교. họ có Do Thái giáo. 유대교를 믿는 사람들을 말하는 거예요. Ở đây là nói về những người tin vào Do Thái giáo ạ. 예. 우리는 성경 66권을 믿습니다. Chúng ta thì tin vào 66 cuốn kinh thánh ạ. 여기에 천주교회의 성경은 7권의 외경이 덧붙여 있어요. Còn bên Công giáo thì họ sẽ gắn vào đây thêm 7 cuốn ngoại kinh nữa ạ. 예. 그리고 유대교는요, Còn Do Thái giáo 신약 성경을 안 믿어요. họ không tin vào kinh Cựu Ước 구약만 믿어요. Họ chỉ tin vào họ không tin kinh Tân Ước mà họ chỉ tin kinh Cựu Ước 그래서 예수님에 대한 이야기하면 되게 싫어합니다. Và vậy nên khi mà nói về Đức Chúa Giêsu thì họ rất ghét 예, 이사야 53장이 Ở trong nội dung sách Ê-sai đoạn 53 예수님의 그 십자가 사건을 굉장히 구체적으로 예언했잖아요. được tiên tri một cách rất cụ thể về sự kiện Đức Chúa Giêsu chịu đóng đinh trên thập tự giá, đúng không ạ? 그 유대인 선생들이 Nhưng mà các thầy những thầy dạy của Do Thái giáo 이사야 53장을 못 읽게 한답니다. không để cho người ta đọc nội dung ở trong Ê-sai đoạn 53 đó. 당연히 예수님에 대한 예언이라는 것은 인정하지 않죠. Đương nhiên là họ không có thừa nhận đấy là lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu 그러니까 구약 성경에는 메시아가 오실 것을 예언하고 있잖아요. Ở trong sách Cựu Ước thì có tiên tri về đấng Mê-si-a sẽ đến 그런데 그것이 예수님이 아니다 이 말이에요. Nhưng mà họ nói rằng ở đấy không phải là nói về Đức Chúa Giêsu. 예수님은 그냥 이단. Giêsu chỉ là ta giáo. 예. 그런데 Tuy nhiên 지금 이스라엘 땅에 ở trên đất Israel bây giờ 예수님을 믿는 사람들이 굉장히 많이 늘어났어요. đang gia tăng rất nhiều người tin vào Đức Chúa Giêsu 지금은 한 3만 명 정도 있대요. Bây giờ là có khoảng 30.000 người đang tin vào Đức Chúa Giêsu 한 10년 전만 해도 Chỉ khoảng 10 năm trước thôi 6천 명? Là khoảng 6.000 người thôi 예. 과거에는 몇백 명밖에 없었어요. Ngày xưa 제가 quá khứ 처음 들었을 때는. Cái lúc mà lần đầu tiên thầy nghe là chỉ có khoảng mấy trăm người thôi 그걸 메시아닉 주라고 그러거든요. Được gọi là những người tin đó được gọi là chủ nghĩa Messiah 메시아를 믿는 유대인들이란 Là 뜻이잖아요. chỉ về những người Do Thái tin Messiah 지금은 마음이 부드러워지고 있다는 거예요. Nhưng mà bây giờ tức là tấm lòng của họ đã được thay đổi 영적인 마음. Tấm lòng về mặt phần linh 예수님을 받아들일 수 있는 마음으로 바뀌고 있어요. Họ đang thay đổi trở thành tấm lòng có thể tin nhận Đức Chúa Giêsu và nhận sự cứu rỗi. 그래서 이 요한계시록에 나와 있는 그 두 증인이 나올 때 Bởi vậy nên khi mà hai nhân chứng xuất hiện như ở trong Khải Huyền có nói 두 증인이 예루살렘에 등장할 때 Khi mà hai nhân chứng này xuất hiện ở Jerusalem 그때 14만 4천 명이 구원을 받게 되는 거예요. 복음을 받아들이는 겁니다. Lúc đó sẽ có 144.000 người nhận được sự cứu rỗi, tức là tin nhận tin lành đấy ạ. 그리고 그 14만 4천 명은요 다 목 잘려 죽인다고 돼 있어요. Và Kinh Thánh đã nói tất cả 144.000 người đó đều sẽ bị chặt đầu chết 예, 오른손이나 이마에 표를 받아야 되잖아요. Tại vì thời điểm đó thì họ sẽ bắt tất cả mọi người sẽ nhận một con dấu ở trên tay phải hoặc trên 근데 trán 그 표를 받기 전에 짐승의 우상에게 경배를 하고 Nhưng trước 표를 받는 거거든요. khi nhận con dấu thì tất cả mọi người sẽ phải thờ lạy trước con thú, rồi sau đó là nhận dấu 그러니까 14만 4천은 Nhưng mà 144.000 người 그 này 표를 받지 않습니다. thì không có nhận con dấu 그리고 끝까지 도망 다니다가 목이 다 잘려서 죽게 돼요. Và chạy đến cùng rồi nhưng mà rồi bị chặt đầu chết 예. 그게 성경에 나와 있어요. Nội dung đó được nói đến ở trong Kinh Thánh 그래서 유대인에게 이 복음이 전해지는 그런 기회가 되고요. Nên là lúc này sẽ có lúc đấy nó có cơ hội truyền giao tin lành cho những người Do Thái đấy 자, 여기 세계 평화에 대해서 다시 한번 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem lại về cái hòa bình thế giới 지금 이스라엘 땅은 이 아랍 국가들로 둘러싸여져 있잖아요. Đất của Israel đang được bao quanh bởi những quốc gia Ả Rập, đúng không ạ? 근데 이 많은 나라들이 Nhưng mà nhiều quốc gia 이스라엘과 수교를 맺었어요. bây giờ đã bắt tay với lại giao lưu với lại Israel 1979년에 Vào năm 1979 미국의 중재로 이집트가 이스라엘하고 화평을 이루었고요. bởi Mỹ mà một đại đàm phán hòa bình đã được diễn ra ở tại Ai Cập 또 요르단하고 평화 협정이 체결됐고 Hay là đã ký kết hiệp ước hòa bình Jordan nữa 또 아랍에미리트하고 수교가 합의가 됐습니다. Và mối quan hệ với Ả Rập cũng đã được thỏa thuận
Israel và UAE cũng đã được thỏa thuận à? 예, 여기 평화 협정하는 장면이고요. Đây chính là cái cảnh họ ký kết hiệp ước hòa bình à? 그런데 굉장히 싫어했거든요. 그 두 나라는 굉장히 원수였어요. Hai quốc gia này trước đây rất ghét nhau như kẻ thù luôn ạ. 예, 눈길조차 피했죠. Đến mức mà phải còn tránh ánh nhìn của nhau à? 예, 그런데 수교가 됐어요. Nhưng mà bây giờ họ lại bắt tay với nhau à? 그리고 수단과도 협정이 됐고 Và cái hiệp ước hòa bình hóa mối quan hệ giữa Israel và Sudan cũng đã được ký kết à? 신문에 나왔습니다. Nội dung này cũng đã được xuất hiện trên báo chí à? 모로코도 이스라엘과 관계가 좋아졌습니다. Israel và Maroc mối quan hệ cũng đã trở nên tốt hơn à? 예, 다 이것이 다 이슬람 국가들이거든요. Đây đều là những cái quốc gia theo Hồi giáo à? 오만도 이스라엘에게 하늘길을 개방해줬다. Hay là Oman cũng đã mở không phận của mình cho Israel à? 사우디가 Ả Rập Saudi 이스라엘과 평화 협정을 추진하고 있다. đang thúc đẩy hiệp ước hòa bình với Israel à? 그러니까 이 아랍 사람들 대표적인 나라가 사우디하고 이란이에요. Hai quốc gia mà đại diện cho những cái nước Ả Rập đó chính là Ả Rập Saudi và Iran à? 아랍은 크게 두 파로 나뉘어지는데 Ả Rập thì nó chia ra hai phái lớn à? 수니파 Phái Sunni 그리고 시아파입니다. và phái Shia. 수니파가 사우디아라비아. Phái Sunni là Ả Rập Xê-út à? 조금 순한 사람들. Là những người hiền hơn à? 그리고 시아파는 Còn phái Shia 좀 사악한 사람들이. là những người kiểu cực đoan hơn à? 대표적으로 이란이에요, 이란. Đại diện đó là Iran à? 그래서 사우디아라비아는 이제 이스라엘하고 이렇게 좋은 관계를 맺으려고 해요. Ả Rập Saudi bây giờ đang thúc đẩy cái mối quan hệ với lại Israel à? 그래서 네타냐후 총리가 Đây là thủ tướng Netanyahu à? 예, 이 유엔 총회에서 이렇게 말했습니다. Đã nói như thế này ở tại cuộc họp UN Liên Hợp Quốc à? 이 중동에 평화가 와야 된다고. Phải có hòa bình Trung Đông à? 예, 그러면 Nếu vậy thì 예, 이렇게 그 무역하기가 너무 좋다. cái 길이 뚫리는 거예요, 길이. cái con đường mậu dịch nó sẽ được khai thông à? 예, 훨씬 더 좋은 편리한 그런 nó sẽ 시대가 된다. trở thành một cái thời đại tiện lợi hơn rất nhiều à? 그런데 이 평화를 지금 또 막았잖아요. Thế nhưng cái sự hòa bình này đang bị ngăn lại đúng không ạ? 그래서 이란 최고 지도자가 이스라엘 사우디 관계 정상화를 맹비난했다. 이렇게. Ở đây có nói lãnh đạo tối cao của Iran lên án mạnh mẽ nỗ lực bình thường hóa quan hệ Israel Ả Rập. 몇 년 전에 하마스가 이스라엘을 쳐들어와서 많은 사람 죽였습니다. Không lâu trước đây Hamas đã tấn công và đã giết nhiều người đúng không ạ? 그러니까 하마스가 왜 이스라엘을 공격했는가? Tại vì sao Hamas lại tấn công Israel ạ? 예, 중동 평화가 이루어질까봐 그런 겁니다. Vì họ lo rằng chính sách hòa bình Trung Đông sẽ được ký kết ạ? 예, 100% 지는 전쟁인데 Đây 왜 là một 이렇게 cuộc 했냐는 chiến 거죠. tranh 100% họ sẽ thua nhưng mà tại sao họ vẫn khơi mào ạ? 그러니까 이 중동의 전쟁은요, Đây là những cái cuộc chiến tranh ở Trung Đông này ạ? 중동 평화하고 연결이 되는 거예요. Nó liên quan với lại cái hòa bình Trung Đông ạ? 이게 전 세계적인 영향을 미치거든요. Nó gây ảnh hưởng 근데 toàn cầu ạ? 결국에는 그 중동의 평화가 찾아오게 될 겁니다. Nhưng rồi cuối cùng ạ, hòa bình Trung Đông sẽ đến ạ? 그것도 무력으로가 아닌 평화적으로. Và nó là theo hướng hòa bình ạ? 그게 흰 말을 타고 오는 적그리스도가 하는 일이에요. Đó chính là việc mà kẻ chống đấng Christ, con ngựa trắng đó làm ạ? 자, 데살로니가 Chúng ta cùng mở sách Thessalonica. 전서예요. 데살로니가 후서 Thessalonica 2 ạ. 데살로니가 후서 2장 Thessalonica 2 đoạn 2 4절입니다. câu 4 ạ. 3절부터 보시죠. Từ câu 3 đi ạ. 읽어주세요. Đừng để ai lừa dối anh em bằng bất cứ cách nào, vì sự bội đạo phải đến trước và con người gian ác, đứa con của sự hủy diệt phải xuất hiện, tức là kẻ đối kháng, tự tôn mình lên trên tất cả những gì người ta gọi là thần hoặc đối tượng thờ lại, đến nỗi nó vào ngồi trong đền Đức Chúa Trời, tự xưng mình là Đức Chúa Trời. 여기 불법의 사람 멸망의 아들이 나타난다. Ở trong này có nói đến con người của sự gian ác, đứa con của sự hủy diệt sẽ xuất hiện ạ. 적그리스도를 말하는 Ở đây là 겁니다. nói về kẻ chống đấng Christ ạ. 4절 Câu 4 ạ. 저는 대적하는 자라 범사에 일컫는 하나님이나 숭배함을 받는 자 위에 뛰어나 자존하여
하나님의 성전에 앉아 자기를 보여 하나님이라 하느니라. Tức là kẻ đối kháng tự tôn mình lên trên tất cả những gì người ta gọi là thần hoặc đối tượng thờ lạy, đến nỗi nó ngồi vào trong đền thờ Đức Chúa Trời, tự xưng mình là Đức Chúa Trời. 예. 지금 하나님의 성전이 없잖아요. Bây giờ thì không có đền thờ của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 하나님의 성전에 앉았다. ở đây có nói rằng nó sẽ vào và ngồi trong đền thờ của Đức Chúa Trời ạ. 성전이 세워질 것을 말하는 Tức 거예요. là ở đây đang nói về việc là đền thờ sẽ được xây dựng ạ. 그리고 Và 성전에 앉아서 nó sẽ ngồi trong đền thờ, 내가 하나님이다. nói rằng mình là Đức Chúa Trời. 정체를 드러내는 거죠. Nó đang bày tỏ cái bản chất thật của mình ạ. 다니엘서 Sách Daniel ạ. 다니엘 9장을 보겠습니다. Daniel đoạn 9 ạ. 다니엘서 9장 Daniel đoạn 9 ạ. 27절. Câu 27 ạ. 그가 장차 많은 사람으로 더불어 한 이레 동안의 언약을 굳게 정하겠고 Thủ lĩnh ấy sẽ lập giao ước vững bền với nhiều người trong một tuần lễ. 예, 그가 그 이레의 절반에 제사와 예물을 금지할 것이며 또 잠포하며 미운 물건이 날개를 의지하여 설 것이며 또 이미 정한 종말까지 진노가 황폐케 하는 자에게 쏟아지리라 하였느니라. Nhưng đến giữa tuần ấy, hắn sẽ ngưng việc dâng sinh tế và tế lễ chay. Kẻ hủy phá sẽ đến trên cánh của những điều ghê tởm, cho đến kỳ hủy diệt cuối cùng đã được ấn định giáng trên kẻ hủy phá. 이 그가 Ở đây có nói rằng là 여기 27절의 그는 적그리스도를 말하는 거예요. kẻ ấy ở đây chính là như ở trong câu 27 là nói về 적그리스도. kẻ chống đứng Christ à? 예. 이 적그리스도가 한 이레 동안의 언약을 굳게 정했다. Ở đây có nói rằng là kẻ chống đứng Christ sẽ lập một giao ước vững bền trong một tuần lễ à? 예, 7년 조약이죠. 7년 조약. Là cái hiệp ước 7 năm à? 예, 그리고 Và 그 이레의 절반에 제사와 예물을 금지할 것이며 nhưng đến giữa tuần ấy, hắn sẽ ngưng việc dâng sinh tế và tế lễ chay. 예. 전 3년 반 동안 Trong 3 năm rưỡi 성전이 trước ạ, 세워지는 거예요. đền thờ sẽ được xây dựng à? 그리고 그러면 이제 제사가 회복이 되는 거잖아요. 제사가. Và sau đó thì cái việc dâng sinh tế, thờ phượng Đức Chúa Trời phải 그런데 được hình thành ạ. 하나님께 제사 드리는 것을 금합니다. Nhưng kẻ chống đứng Christ sẽ cấm cái việc là 네. dâng sinh tế lên Đức Chúa Trời ạ. 자기가 앉아서 하나님 역할을 하기 Tại vì 때문에. kẻ đó sẽ ngồi đó và đóng vai trò của Đức Chúa Trời. 예. 그래서 짐승에게 큰 말과 참남된 말하는 권세를 주었다고 그랬잖아요. Và 용이. Kinh Thánh đã nói là con thú nó sẽ cho cái quyền thế để nói những lời ngạo mạn, phạm thượng đúng không ạ? 예. 지금 이제 성전을 짓고자 하는 열망이 아주 커졌습니다. Cái nhiệt tâm, cái nhiệt huyết mà tái thiết lập đền thờ của những người đó đang rất là lớn ạ. 그 몇 년 전만 해도요. Chỉ khoảng mấy năm trước ạ. 이 성전을 짓고자 하는 그런 열망은 그 이제 유대인 그런 선생들에게나 있었어요. Cái nhiệt huyết muốn tái thiết lập đền thờ chỉ có ở những thầy dạy của Do Thái thôi ạ. 근데 지금 일반 국민들도 일반인들도 Nhưng mà bây giờ đến cả dân thường, 성전 지어야 된다. họ cũng nói về việc là phải xây dựng đền thờ. 최근에 뉴스위크에 나온 뉴스인데요. Đây là một cái tin tức mới gần đây nhất ạ. 예, 한번 들어볼게요. Chúng ta cùng xem ạ. Theo cách tôi nhìn nhận, lý do chúng ta đang ở trong tình trạng như ngày hôm nay là vì chúng ta không có đền thờ. Vấn đề không phải là việc xây dựng đền thờ, mà vấn đề là đền thờ không còn tồn tại. Tại Jerusalem, trên ngọn đồi linh thiêng nhất và cũng là nơi bị tranh chấp gay gắt nhất trên trái đất, cuộc chiến Israel-Gaza đã làm gia tăng căng thẳng tôn giáo và tạo thêm động lực mới cho một nhóm người Do Thái và các đồng minh Cơ đốc giáo của họ. Những người quyết tâm xây dựng lại đền thờ cổ xưa tại nơi hiện đang có những thánh địa Hồi giáo đã tồn tại hàng nghìn năm. Những người ủng hộ Do Thái giáo Messi tin rằng việc xây dựng lại đền thờ không phải là điều gây chia rẽ, mà là sự ứng nghiệm lời tiên tri trong Kinh Thánh, mở ra một thời đại hòa bình khi đền thờ trở thành nhà cầu nguyện cho muôn dân. Tuy nhiên, đối với người Palestine, các hoạt động tôn giáo của người Do Thái ngày càng gia tăng tại địa điểm này đã là một bước tiến gần
toàn bộ Trung Đông và khu vực này. Chúng ta đã được chứng kiến phần nào những gì có thể xảy ra. Những người ủng hộ đền thờ thứ ba đã chuẩn bị cho ngày đền thờ có thể được xây dựng lại, bao gồm cả những con bò cái tơ đỏ được các giáo sĩ Do Thái chứng nhận vận chuyển từ Texas đến để sử dụng trong các nghi lễ thanh tẩy bằng sinh tế. Nhiều nhà hoạt động ủng hộ đền thờ thứ ba cho rằng cuối cùng chính người Hồi giáo sẽ yêu cầu xây dựng đền thờ vì đó là sự ứng nghiệm ý muốn của Đức Chúa Trời. Theo hiểu biết của tôi, trong suốt lịch sử của dân tộc Do Thái, khi chúng tôi có đền thờ là trung tâm định hướng và gắn kết toàn bộ đời sống của chúng tôi. Chúng tôi được an toàn, được bảo vệ, chúng tôi đoàn kết với nhau và thế giới khi ấy là một nơi tốt đẹp hơn. Đền thờ đại diện cho sự tôn trọng mà dân tộc Do Thái nhận được trên thế giới. Đền thờ tượng trưng cho ánh sáng cho các dân tộc. Việc không đạt được một thỏa thuận hòa bình có lợi cho những người ủng hộ đền thờ thứ ba. Một số nhà hoạt động tin rằng những tổn thương do cuộc tấn công của Hamas ngày 7 tháng 10 và cuộc chiến sau đó gây ra sẽ khiến người Israel đòi hỏi mạnh mẽ hơn quyền kiểm soát các địa điểm thánh, dù là vì những lo ngại về an ninh, chứ không nhất thiết xuất phát từ niềm tin tôn giáo. 예, Tôi luôn được 성전을 nghe rằng đền thờ thứ ba sẽ làm Trung Đông mất ổn định và sẽ châm ngòi cho một cuộc chiến. Nhưng tôi khá chắc chắn rằng chiến tranh đã ở đây rồi và Trung Đông cũng đã rất bất ổn. Tôi muốn thử nhìn vấn đề theo hướng ngược lại. Nếu đền thờ thứ ba chính là câu trả lời thì sao? Nếu nó là điều mang lại hòa bình thì sao? Nếu nó là điều giúp ổn định khu vực này thì sao? 그러니까 이 사람들이요 이제 성전을 짓고자 하는 열망이 Tức là những 점점 커졌어요. cái tấm lòng mà muốn xây dựng lại đền thờ của những người này càng ngày càng trở nên to. 네, 그리고 이 성전을 통해서 이 평화하는 방법을 찾아보자는 거예요. Và họ đang muốn là tìm ra cái phương pháp hòa bình thông qua cái việc là xây dựng đền thờ ạ. 이게 이스라엘 성전 재건 기구입니다. 성전을 만들자고 하는 조직입니다. Đây chính là tổ chức mà để xây dựng lại đền thờ ạ. 네, 성전 어떻게 지을지 설계도까지 다 나와 있고요. Bây giờ đã có cái bản thiết kế của việc xây dựng đền thờ rồi ạ. 그 안에 이제 사용되는 그런 기구들이 맞아. 다 이렇게 만들어졌습니다. Và thậm chí là những cái công cụ sẽ được sử dụng ở trong đền thờ đó đã được làm ra. 제사장 옷도 있고요. Áo của thầy tế lễ cũng đã được làm ạ. 그 성전 그 재건 기구 앞에는 Và ở trước cái nơi mà tổ chức mà xây dựng đền thờ ạ, 예, 이 금으로 된 그 금 촛대가 전시돼 있는데요. có trưng bày một cái chân đèn bằng vàng ạ. 예, 이것이 30억짜리입니다. 30억. Cái trị giá của nó là 3 tỷ 3 tiền 30. tiền Hàn hay tiền Việt ạ? 띵한. Tiền Hàn ạ. 여기 보세요. Nhưng chúng ta cùng xem ở đây ạ. They started developing the simple vessel, the vessel needed for the infant and the offspring. Maybe something like 7, 8 items to the temple. We would list of 99 items. And we now start to make the habit to succeed to do all the items before that will be. At the same time, they were creating the musical instruments, the harp, the lyre. And the
성전 지을 준비가 다 됐다는 거예요. Tức là mọi thứ chuẩn bị cho việc là tái thiết lập lại đền thờ đã được chuẩn bị ạ. 이 성전은 7년 환란 속에서 세워지는 거거든요. Và đền thờ này sẽ được xây dựng vào trong 7 năm hoạn nạn ạ. 준비가 다 됐어요. Tất cả mọi thứ đã được chuẩn bị 근데 ạ. 왜 못 짓고 있습니까? Tại vì sao nó vẫn chưa được xây dựng ạ? 이 성전의 위치가 중요하거든요. Quan trọng là vị trí của đền thờ ạ. 네, 여기가 성전 Đây chính là vị trí của đền thờ ạ. 성전터예요. 성전터. Đây chính là cái nền của 네. vị trí đền thờ ạ. 그런데 지금 Nhưng mà bây giờ 황금돔 사원이 자리 잡고 있잖아요. cái tòa nhà mái vàng của đạo hồi đang chiếm lĩnh ở đó 네, ạ. 황금돔 사원 앞에 안에 Ở bên trong cái tòa mái vàng này ạ, 네, 모세가 아브라함이 이삭을 바쳤던 그 바위가 있는 겁니다. có cái tảng đá mà Abraham đã dâng Isaac lên ạ. 네, ở đó. 여기다가 지어야 되는 건데 Đền thờ thì phải xây dựng ở đây ạ. 예, 이걸 아마 이 평화로운 방법으로 아마 이게 결국에는 성전을 짓게 될 거예요. Và 방법을 có lẽ 찾아서. rằng có cái địa điểm này sẽ được nhượng lại cho cái việc xây dựng đền thờ 그래서- bằng một cái phương pháp hòa bình ạ. 그래서 성전의 옛터가 다른 장소라고 하는 그런 이야기도 있고요. Cũng có cái chia sẻ nói rằng là đền thờ sẽ được xây dựng ở một cái nền khác ạ. 그러니까 이 이슬람 사원을 건들지 않아도 성전 지을 수 있다는 얘기가 있습니다. Tức là có một cái câu chuyện nói rằng là không cần động đến cái tòa mái vàng này mà mình vẫn có thể xây dựng đền thờ ở cái nơi khác ạ. 예, 어쨌든 평화로운 방법으로 성전을 반드시 짓게 될 거예요. Tóm lại ạ, đền thờ sẽ được xây dựng ở trong hòa bình ạ. 그리고 민수기 19장에 보면은 Ở trong sách Dân số ký đoạn 19 ạ. 이 붉은 암송아지의 제로 정결케 한 후에 이 하나님께 제물을 드릴 수 있거든요. Con bò tơ đỏ phải được làm thanh sạch rồi sau đó mới dâng làm sinh tế cho Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 붉은 암송아지가 필요한데 Nên là cần phải có bò tơ đỏ ạ. 네, 붉은 암송아지가 태어났다라고 하는 기사예요. Đây là cái tờ báo nói về việc bò tơ đỏ đã được sinh ra. 이게 한 6년 전에 6 năm trước ạ, 그 미국의 텍사스에서 ở bang Texas của Mỹ ạ, 붉은 암송아지가 태어나서 con bò tơ đỏ đã được 이스라엘 sinh ra. 정부가 그거 암송아지 5마리 사왔거든요. Và Israel, chính phủ Israel đã mua 5 con này về ạ. 근데 이 검은 털이 올라오기 시작한 거예요. Nhưng mà nó bắt đầu là lên những cái lông đen ạ. 그래서 실격. Nên là loại. 예. 근데 최근에 Nhưng gần đây ạ, 최근에 태어난 암소예요. đây là con bò được sinh ra gần đây ạ. 붉은 암송아지입니다. Con bò tơ đỏ ạ. 근데 이걸 바로 사용하는 게 아니라 Không phải là người ta dùng luôn ạ. 이제 기다려야 돼요. Người ta phải 3년 chờ 정도. chờ khoảng 3 năm ạ. 예. 그리고 또 다른 색 털이 올라오면 안 되기 때문에 Và nếu như mà nó lên màu lông khác thì không được ạ. 예, 이걸 이렇게 하고 있더라고요. Tức là họ đang liên tục làm cái này ạ. 붉은 암송아지가 그동안 없었어요. Trong suốt thời gian qua thì không có bò tơ đỏ ạ. 근데 우리 시대에 나오기 시작한 Nhưng 겁니다. mà trong thời đại của chúng ta bây giờ lại bắt đầu có ạ. 그리고 최근에는 Và gần đây nhất ạ, 그 성전재건위원회에서 이 암송아지를 재로 만드는 그런 의식을 했다고 해요. họ đã làm cái nghi thức là thiêu bò tơ đỏ ạ. 예. 이 사람들 말하기는 이제 리허설이다, 연습이다. Và những người này thì nói rằng đây chỉ là đang tập dượt thôi ạ. 예, 그러니까 지금 이렇게 성전을 만들고 그 성전에 제사 드릴 사람, 제사장도 훈련하고 Và vậy nên cái việc mà để tái thiết lập đền thờ như là sử dụng chuẩn bị những công cụ, bản thiết kế hay là đến cả cái việc huấn luyện những thầy tế lễ ạ. 자, 이런 것들이 다 준비가 된 겁니다. Tất cả những điều này đều đã được chuẩn bị ạ. 그러니까 우리 시대에 다 이루어졌잖아요. 요한계시록에 있는 모든 일들이 Tất cả những cái việc mà sẽ xảy ra được ghi chép trong Khải Huyền đều đã xảy ra trong thời đại của chúng ta. 예, 탁 휴거가 일어나고 Chỉ cần sự kiện cất lên được xảy ra một cái 이 ạ. 계시록에 있는 7년 환란 가운데 일어날 그런 일들은 순식간에 타타타타 진행이 될 거예요. Thì những việc sẽ xảy ra trong 7 năm hoạn nạn sẽ lần lượt được diễn ra. 자, 베드로전서 보시겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Phi-rơ nhất ạ. 베드로전서 Phi-rơ nhất. (4장입니다) Đoạn 4 ạ. 7절 Câu 7 ạ. 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần, vậy hãy tỉnh táo và tiết độ để cầu nguyện. 만물의 마지막이 가까웠다. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần ạ. 지금은요 요한계시록이 다 풀려 있는 시대예요. Thời đại của chúng ta bây giờ là một thời đại mà toàn bộ nội dung ở trong Khải Huyền đều đã được giải mã. 열심히 공부해 보십시오. 요한계시록. Chúng ta hãy học Khải Huyền chăm chỉ mà coi ạ.
우리 시대에 일어나는 그런 모습을 정확하게 볼 수 있을 겁니다. Chúng ta có thể thấy được chính xác những cái việc nó đang xảy ra ở trong thời đại của chúng ta. 정말 얼마 남지 않았죠. Thực sự là không còn bao lâu nữa đâu ạ. 제가 그 기독교 방송을 보다가 Khi mà thầy xem một cái chương trình của cái kênh Cơ đốc giáo 좀 어떤 영상을 발견해가지고 thầy có phát hiện một cái video này 소개를 해드리려고 thầy 합니다. thầy muốn giới thiệu với mọi người 마태복음 7장에 보면은 ở trong sách Matthew đoạn 7 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니오라고 돼 있죠. ở trong này có nói rằng không phải bất cứ ai cứ nói với ta lạy Chúa đều được vào vương quốc thiên đàng đâu. 자, 그날에 많은 사람이 나더러 이르되 Vào ngày ấy nhiều người sẽ thưa với ta lạy Chúa. 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까. Chúng con đã chẳng từng nhân danh Chúa nói tiên tri, nhân danh Chúa đuổi quỷ, nhân danh Chúa thực hiện nhiều phép lạ đó sao? 하나님 앞에 갔는데요. Lúc đấy đi đến với Đức Chúa Trời 이 구원 안 받은 사람들이에요. Đây là người chưa nhận được sự cứu rỗi 그런데 Thế nhưng 하나님을 믿고 있었어요. người này thì có tin Đức Chúa Trời 하나님을 믿었지만 구원을 못 받은 Mặc 사람. dù đã tin Đức Chúa Trời nhưng mà lại chưa nhận được sự cứu 근데 rỗi 그 사람들이 뭐라고 말을 하냐면 Và người đó nói gì với Đức Chúa Trời khi gặp Đức Chúa Trời 제가 이런 일도 하고요, 저런 일도 했습니다. Chúa ơi, con đã làm việc này, con đã làm việc kia. 근데 Nhưng 이분이 cái người này 이제 혼수 상태로 몇 시간 동안 있었거든요. đã có cái trải nghiệm là rơi vào trạng thái hôn mê suốt mấy tiếng 심장에 문제가 생겨서. do vấn đề của tim 근데 이제 그 사경을 헤매는 그 시간에 Và trong cái khoảng thời gian hôn mê bất tỉnh đó 이제 좀 어떤 영적인 체험을 했어요. người này đã có một cái trải nghiệm thuộc linh 그래서 심판대로 가고 있는 거 자기가. Nên là người này thấy lúc đó mình đang đi đến tòa án phán xét của Đức Chúa Trời. 근데 그 순간 무슨 생각을 Và 했냐면 trong cái khoảnh khắc đang bị lôi đến thì người này suy nghĩ về điều gì 하나님 만나면 내가 뭐라고 얘기해야 되나? Mình sẽ phải nói gì khi mà đến gặp Đức Chúa Trời đây? 그래서 자기가 뭘 했는지 이 땅에서 뭘 했는지를 생각했대. Rồi người này bắt đầu nghĩ về những việc mà mình đã làm ở trên đất này 이 말씀이랑 너무 똑같더라고. Rất là giống với lời Kinh Thánh 한번 들어보세요. Chúng ta cùng nghe 조금 번역이 자막이 안 달려가지고. Không có phụ đề nên là hơi rối đấy 2013 Đột nhiên chú này của tôi bị đau 아픈 거예요. Ngày hôm đó lại rất đau nên tôi nghĩ là phải đi viện mới được. 그래서 그 Từ 차를 đó đi xe đến viện 차를 khoảng 타면 2, 3분이면 2-3 phút là tới 가고 tôi đi ngay vào phòng cấp cứu. 들어가고 Y tá hỏi tôi là chú đau ở đâu ạ? 어떻게 Tôi 오셨어요? chỉ kịp nói là 가슴이 하면서 tôi xỉu luôn Lúc đó tôi bị nhồi máu cơ tim Trong 6 tiếng sau tôi liên tục ở trong tình trạng hấp hối Lúc đó Đức Chúa Trời đã cho tôi một trải nghiệm thuộc linh. Lúc đấy tôi rất là đau. Xong rồi tôi thấy trống rỗng. Và tiếp đến là tôi cảm giác như là tôi đã đến một thế giới khác Không thấy đau đớn gì và có cảm giác như không chọn được Rồi đột nhiên có hai chủ thể xuất hiện, khoác tay tôi, dẫn đi như là ám giải vậy Dẫn tôi đi đến đâu đó. Tôi quay ra thì không nhìn thấy mặt mà chỉ thấy đến mỗi phần cằm tại vì là tồn tại đó to lớn quá. Như Kinh Thánh có nói là sau khi chết thì bất cứ ai cũng phải đứng trước ngai trắng rồi chịu phán xét Tôi nhận ra là mình đang bị giải đến trước ngai trắng đó nên ngay lập tức tôi đã sắp xếp lại Kiểu gì Đức Chúa Trời cũng sẽ hỏi Ngươi đã nhận được sự cứu rỗi chưa? Chúng ta được huấn luyện về quy luật về sự cứu rỗi rồi còn gì Lúc đó tôi đã nhanh chóng chuẩn bị cái để trả lời trong đầu Con tin Đức Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời Con tin Đức Chúa Giêsu đã trở thành chủ nhân và cứu Chúa của con Tôi đã quay vòng lời thổ lộ về sự cứu rỗi Rồi tôi sắp xếp hết lại những công đức mình đã làm đối với Đức Chúa Trời Đức Chúa Trời ơi, con đã giúp nhà truyền giáo này, đã giúp người kia Vậy tôi phải nói gì đó chứ ạ? Vì Đức Chúa Trời sẽ hỏi thì tôi không thể nói là con chỉ chơi bời rồi đến đây Tôi sắp xếp được một phần nào rồi nếu mà Đức Chúa Trời mà hỏi thì phải nói mới được Nhưng mà đột nhiên tôi lại cảm thấy bất an Nhưng ví dụ Đức Chúa Trời mà hỏi cái khác thì sao đấy? Thế là tôi quay ra hỏi vị đang kéo tôi đi
아, 저는 이거 듣고서 너무 놀랐어요. Sau khi mà nghe cái này xong thì thầy rất là ngạc nhiên. 왜냐면 제가 마태복음 7장을 많이 봤거든요. Tại vì thầy là thấy cái nội dung ở trong Matthew đoạn 7 rất 야, là 근데 nhiều. 진짜 이렇게 말하는 거예요. Thực sự là có người nói như thế này. 하나님 앞에 이제 죽음 건너서 만나는 거잖아요. 물론 Sau 뭐 khi chết 진짜 죽었는지는 모르겠지만 đi đến với Đức Chúa Trời, nhưng mà biết là trên thực tế không phải là biết là người này chết chưa. 이분이 구원받은 분일까요? 아닐까요? Liệu rằng người này là người đã nhận được sự cứu rỗi chưa? 예? 복음이 안 나오잖아요. Không có nói đến tin lành đúng không ạ? 피도 안 Cũng 나오잖아요. không nói đến huyết. 그 어떻게 구원받은 사람이겠어요? Thì làm sao mà có thể là người nhận được sự cứu rỗi được ạ? 이분이 이제 더 뒤에 내용이 있는데 Người này còn có cái phần nói phía sau nữa cơ ạ. 예. 더 추가로 말한 내용은 Cái phần nói phía sau của người này rằng 이 땅에서 사랑을 많이 하다가 하나님 만나야 된다. đó là chúng ta phải yêu thương Đức Chúa Trời thật nhiều ở trên đất này rồi ra đi ạ. 예. 그러면서 잔잔한 음악이 막 흘러요. Rồi sau đó là một cái bản nhạc êm đềm được bật lên ạ. 예, 그 틀리죠. 답이 Nhưng mà 틀린 cái 거예요. đáp án là sai ạ. 예. 그리고 이 사람이 책을 썼는데 Và người này cũng đã viết một cuốn sách ạ. 예, 하나님의 막내 아들. Cuốn sách đó mang tên là Con trai út của Đức Chúa Trời ạ. 우리 이완 목사님이 하나님 앞에 막내 아들 없다고 그러잖아요. Nhưng mục sư Ioan đã nói là Đức Chúa Trời không có con trai út đâu ạ. 근데 그래서 하나님께 그냥 투정 부리면 된다 이런 거예요. Nên là ý người này nói rằng là vì là con trai út nên có thể nhõng nhẽo Đức Chúa Trời cũng được ạ. 그러니까 성경이랑 완전 다르죠. Hoàn toàn sai với Kinh Thánh đúng không ạ? 자, 이 마지막 때에 Ở trong thời đại cuối cùng ạ, 가장 점검해야 되는 게 무엇입니까? cái mà chúng ta cần phải kiểm tra lại nhất đó là gì ạ? 내가 정말 확실히 구원받았느냐예요. Đó là mình có đã thực sự chắc chắn nhận được sự cứu rỗi hay chưa? 우리가 정말 구원받았는지 그걸 점검해야 됩니다. Mình phải thực sự kiểm chứng lại xem mình đã chắc chắn nhận sự cứu rỗi hay chưa? 주님 오실 때가 얼마 안 남았습니다. Cái thời điểm mà Chúa sẽ quay trở lại không còn bao lâu nữa ạ. 그리고 우리 가족들 Và gia đình của chúng ta, 정말 구원받았는지 그거 확인하셔야 chúng ta 돼요. cũng phải kiểm tra xem gia đình của mình thực sự đã nhận được sự cứu rỗi chưa? 그 교회를 다니고 책도 쓰고 하나님 열심히 믿는 이 사람도 구원을 못 받은 거예요. Kể cả cái người này đi hội thánh chăm chỉ viết sách và tin Đức Chúa Trời như vậy nhưng vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi à? 예, 오늘은 7년 환란의 이야기를 좀 생각해 Ngày hôm 보았습니다. nay chúng ta đã cùng suy ngẫm đến cái nội dung ở trong 7 năm hoạn nạn à. 다음 주에 이어서 좀 Thầy sẽ 말씀드릴게요. chia sẻ nối tiếp vào tuần sau à. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện à. 사랑이 많으신 아버지 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương. 저희를 구원해 주시고 Chúa đã cứu vớt chúng con 또 하나님의 아들로서 살아가게 해주신 것 참으로 và cảm tạ 감사드립니다. ơn Chúa vì Ngài cho chúng con được sống làm con cái của Đức Chúa Trời. 성경이 문자 그대로 이루어지는 그 시대에 우리가 살고 Chúng 있습니다. con đang sống ở trong thời đại mà mọi từ ở trong sách Kinh Thánh đang đều được ứng nghiệm. 예, 주님 만날 날을 예비하라고 하신 말씀처럼 우리가 그날을 기억하고 그날을 준비할 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể ghi nhớ và chuẩn bị cho cái ngày mà chúng con gặp Chúa. 또 성실하게 주를 위해 살다가 주님을 만날 수 있도록 저희들 도와주시기 Xin Chúa cùng 원합니다. giúp đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống siêng năng cho đến khi gặp Chúa. 영혼을 건지는 일을 하다가 주님을 만나기를 원합니다. Chúng con mong muốn có thể gặp Chúa khi mà đang truyền giao tin lành một cách chăm chỉ. 주님 아무쪼록 이 마지막 때에 우리 자신의 구원을 점검하고 또 우리 가족들과 우리 사랑하는 많은 주변의 사람들의 영혼을 위해서 함께 기도할 수 있도록 저희들 인도해 Nguyện xin Đức 주시옵소서. Chúa Trời Ngài dẫn dắt để cho chúng con có thể cầu nguyện cho rất nhiều người xung quanh gia đình của chúng con, những người chưa nhận được sự cứu rỗi trong thời kỳ cuối cùng này có thể nhận được. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức 기도드렸습니다. Chúa Giêsu Christ. Amen.